Cô tạp vụ đi làm muộn, vô tình đập vỡ cửa sổ xe và cứu một người lạ. Không biết rằng, anh ta là sếp của cô và đã yêu cô. Mưa xối xả tràn xuống đường Nguyễn Thị Minh Khai. Gió lùa từng cơn hất tung tấm áo mưa rách của Nguyễn Tố Lan. Nữ nhân viên tạp vụ 23 tuổi ôm chiếc cặp vải trước ngực, lao qua dòng xe kẹt cứng. Cô vừa rời khu trọ hẹp ở hẻm Bùi Hữu Nghĩa, bụng réo vì mới lót dạ bằng gói mì gói không có thịt. Ca trực đầu ngày tại tòa cao ốc Metropole bắt đầu lúc 7 giờ. Còn chiếc đồng hồ cũ của cô đã dịch sang 7 giờ 15. 1 phút trễ khác nghĩa là bị khấu trừ thêm 50.000, nhiều bằng 3 bữa cơm. Bất chấp ánh đèn xe quét loang loáng, Lan vươn người chạy lên vỉa hè trơn nước. Cơn mưa làm mặt đường phản chiếu như gương. Những cột đèn soi hai hàng cây dầu thành những bóng đen chập chờn. Cô gấp rút vòng qua ngã ba, suýt vấp phải mảnh chai, rồi dừng sững khi nghe tiếng phanh chói tai. Từ con hẻm chật phía trước, một chiếc Mercedes đen lao ra rồi sạt bánh, đập mạnh vào cột biển báo. Kính chắn gió vỡ, túi khí bung tung tóe. Ánh đèn pha chiếu hắt lên mưa, lộ bàn tay đàn ông run rẩy đập vào kính. Máu rỉ qua kẽ ngón. Lan không kịp suy nghĩ. Cô quẳng cặp, giật nón bảo hiểm, chạy tới bên cửa lái. Khung cửa kẹt chặt, kính nứt lưới nhện. Đôi mắt anh trong xe trợn lớn vì đau đớn, môi bấm tím. Lan dùng đế nón đập liên hồi. Từng nhát dội vào xương tay buốt nhói nhưng cuối cùng kính rạn, vỡ toác. Mảnh sắc cứa cổ tay. Máu cô hòa với mưa. Cửa mở, hơi nóng và mùi xăng phả ra. Song mưa làm tắt tia lửa. Cô cúi người, kéo nạn nhân khỏi ghế. Lồng ngực anh co giật, tay ghì sườn phải. Dạ dày, co thắt. Anh nói đứt đoạn. Nhớ lời dặn của bác sĩ trong chương trình sơ cứu miễn phí từng tham gia tại phường. Lan rút điện thoại, bấm số cấp cứu, đồng thời quấn tạm tấm khăn lau đầu quanh bụng anh để cố định. Cô vẫy taxi nhưng đường vắng. Không đợi lâu, Lan dìu anh dưới mưa, ngoắc chiếc xe máy cũ của chú chạy xe ôm quen. Hai người chen nhau sau yên. Cô giữ anh khỏi gục. Vệt máu của cô và anh hòa lẫn thành vệt đỏ loang qua áo mưa rách. Bệnh viện Nhân dân Gia Định sáng đèn cấp cứu. Lan lao qua cửa, gọi y tá. Các băng ca ập đến, đưa anh vào phòng mổ. Một bác sĩ trẻ hỏi bệnh nhân bị dị ứng gì. Lan lắc đầu, chỉ kịp nhét chiếc ví rơi trong xe vào tay hộ lý rồi ngồi thụp xuống ghế chờ. Máu trên cánh tay đông lại, nhức dần. Mưa vẫn đánh ràn rạt vào mái tôn hành lang, mùi sát khuẩn nồng nặc. Cô không dám gọi nơi làm, sợ nghe tiếng quản lý quát lạnh tanh. Gần 2 giờ sau, bác sĩ quay ra. Cơn đau quặn ruột thừa cấp, nhờ đưa đến kịp nên chưa vỡ. Bên cạnh đó có xây sát nhẹ, không nguy hiểm. Cô là thân nhân. Lan lúng túng. Cô không biết tên anh, chỉ thầm cầu mong người xa lạ ấy bình an. Bác sĩ trao cái ví cho cô. Trong ví da có căn cước doanh nhân Lê Minh Trạch, sinh năm 1987, CEO tập đoàn Lê, cùng bức ảnh chụp anh bên mẹ già trên đồi thông Đà Lạt. Tờ các chìa ló, nếu tôi gặp tai nạn, vui lòng gọi số này. Lan hít sâu, bấm dãy số. Giọng trợ lý nam dày dặn vang lên. Pha lo lắng, tôi đến ngay. Khi trợ lý Phó Đức Hải xuất hiện, Lan đang ngồi run lạnh. Hải cảm ơn rối rít, ký thủ tục, định đưa tiền cảm tạ nhưng cô xua tay. Hải nhìn vết thương cổ tay Lan, vội đưa thêm băng gạc. Sau đó, anh đề nghị cô ký tờ khai. Bằng nét chữ run, Lan ghi rõ họ tên, địa chỉ, nghề nghiệp tạp vụ. Cô không hề biết rằng Hải âm thầm ghi nhớ sự bình tĩnh của cô khi kể lại phút phá kính. Mờ sáng, Minh Trạch tỉnh. Đèn trắng rọi khuôn mặt điển trai điểm mùi vị mệt mỏi. Anh ngạc nhiên khi thấy vết dị ứng không bùng trên da mình. Điều lạ lùng từng ám ảnh anh. Từ nhỏ, Minh Trạch mắc chứng nổi ban đỏ khi tiếp xúc trực tiếp với phụ nữ quá 10 giây. Lập tức khó thở, phải tiêm thuốc. Chính vì thế, bao tin đồn kỳ quái xoay quanh gia tộc anh. Anh đưa mắt nhìn cô gái gầy nhỏ ngủ gục trên ghế. Bàn tay cô quấn băng thấm đỏ. Vết dị ứng trên cổ tay anh, nơi cô nắm để giữ cánh tay anh trước khi mê đi, hoàn toàn không hiện lên. Cảm giác khó tả trào dâng, vừa biết ơn,
vừa tò mò. Lan sực tỉnh. Ánh mắt hai người chạm nhau. Anh thều thào, tên em. Em là Lan, nhân viên tạp vụ thôi mà. Cô đứng dậy, cầm mảnh giấy anh định ký. Lúng túng. Minh Trạch nhíu mày, anh sẽ chịu toàn bộ viện phí cho vết thương của em. Lan lắc đầu. Lý nhí, em chỉ muộn giờ làm. Phải về. Em ổn. Cô cúi chào. Rời phòng. Ánh đèn pha trắng đọng giọt nước mắt mệt mỏi trên mi má cô. Lan chạy vội qua cổng bệnh viện lúc 7 rưỡi sáng. Giày vải lấm bùn, chân dẫm nước. Cô phóng lên xe buýt, gầu nước hắt lên áo sơ mi thấm lạnh. Tòa cao ốc Metropole đã sáng đèn rực rỡ. Quản lý bảo vệ khoanh tay đợi. 13 phút trễ. Phạt. Ông đẩy sổ chấm công. Lan cúi đầu đóng dấu vân tay. Vệt máu khô phủ tay áo lộ ra. Ông bảo vệ liếc nhưng không hỏi. Trong phòng vệ sinh nữ, Lan xả nước rửa cổ tay. Vết cắt nhức nhối rỉ máu hồng. Khi vắt áo, cô nghe tiếng thông báo tin nhắn. Số lạ, tôi nợ em mạng sống. Thêm tấm ảnh chụp cô cúi người băng tay cho anh. Do camera bệnh viện ghi. Lan giật mình. Tim đập rối loạn. Suốt buổi, cô quét sảnh tổng 30. Lòng rối bời tin nhắn bí ẩn. Khách dự hội thảo đi qua khen sàn bóng loáng. Không ai biết cô thiếu ngủ gần 24 giờ. Bụng sôi ùng ục. Đến trưa, đồng nghiệp gọi cơm. Cô chỉ uống nước lọc. Trong góc khoáng sản phong lữ mát lạnh, ánh sáng rọi qua tường kính thành vệt cầu vồng vắt ngang hồ Tiểu Cảnh. Lan tựa chổi, nép vào bậc thềm đá. Nhớ tới ánh mắt lúc anh nhìn mình. Nó không giống những cái liếc vội của đàn ông trên phố, mà chứa thứ gì đó trân trọng khiến cô chao đảo. Chiều xuống, bầu trời nhuốm sắc lam tím sau mưa. Lan tan ca, đeo ba lô cũ, đội nón bảo hiểm, dắt chiếc xe đạp mini ra cổng. Bất ngờ trước cổng bảo vệ đứng nghiêm. Một chiếc Maybach xám bạc trườn tới. Đèn pha chiếu sáng. Cửa sau bật mở. Trợ lý Phó Đức Hải bước xuống trước. Cúi chào. Sau anh, Minh Trạch, vẫn mặc áo bệnh viện khoác thêm blazer. Bước ra. Đường phố ồn ào bỗng chậm đi trong mắt Lan. Anh bước thẳng tới. Đưa tay đỡ lấy ba lô cô đặt trên vai mình. Cô lùi lại. Lúng túng. Anh... Sao xuất viện sớm vậy? Minh Trạch mỉm cười. Đưa tay lên trước ngực. Không một vết ban đỏ. Anh không sao cả khi ở gần em. Điều đó còn kỳ diệu hơn việc em kéo anh khỏi lưỡi tử thần. Đôi mắt Lan mở lớn. Trạch rút ra từ túi một miếng bùa ngọc trăm xanh thẫm. Hình lá lúa. Ánh lên dưới đèn đường. Gia đình anh truyền tay bùa này cho người anh định lấy làm vợ. Lan sững sờ. Dòng người qua đường ngoái nhìn cảnh tượng lóa sáng. Chàng doanh nhân áo trắng quỳ giữa vũng nước. Chìa miếng ngọc. Miệng nói hai chữ gọn lỏn vang trong tiếng động cơ ầm ào. Đồng ý. Tim Lan đánh một nhịp mạnh rồi như rơi vào khoảng rỗng. Cô ngỡ đang mơ. Chiếc xe buýt chạy qua hất màn mưa li ti. Hắt ánh đèn đỏ lên gương mặt cô. Tấm bùa ngọc lấp lánh. Nhuộm một chấm sáng xanh vào vũng nước dưới chân. Một khoảnh khắc bình thường của cô gái quê vừa bị cơn mưa Sài Gòn xé toang. Mở toang cánh cửa dẫn vào hành trình chẳng ai ngờ tới. Đằng sau khung cửa kính xe sang, Hải ngồi ghế lái phụ, đưa mắt về phía góc tối cuối phố, nơi một người đàn ông lạ lặng lẽ đặt máy ảnh xuống. Ống kính ghi trọn cảnh quỳ cầu hôn. Trong giây lát, màn mưa có vẻ dày đặc hơn, che giấu gương mặt kẻ lạ đầy hứng khởi. Phía sau tấm kính, cuộc đời Tố Lan chuẩn bị đổi hướng. Còn cô vẫn chưa hề hay biết những cái bẫy của danh vọng sắp giăng sẵn khắp lối. Giữa tiếng còi xe và hơi nước bốc lên, câu trả lời của cô mắc kẹt nơi cuống họng. Gió lùa qua mái tôn, mưa ngập lối. Một tia sét xé đôi bầu trời Sài Gòn, rọi sáng chiếc bùa ngọc trong tay Lan, khiến đường nét lá lúa hiện rõ như khắc chữ. Tiếng trống ngực cô hòa với sấm rội, báo hiệu khởi đầu cho chuỗi thử thách không ngờ, nơi tình yêu phải đối mặt sức mạnh của tham vọng, giả dối và cả những bí mật huyết thống sâu kín. Một bước chậm lúc đi làm muộn đã đẩy cô vào tâm bão, nơi chỉ niềm tin mới giữ được người ta đứng vững. Chiều loang dần trên ngã rẽ đèo Bảo Lộc, sương mỏng quấn quanh rừng thông như tấm lụa bạc. Trời chuyển mưa,
mặt đường trơn bóng. Nguyễn Tố Lan khẽ ôm lấy vòng eo Minh Trạch. Chiếc mô tô nổ máy phả hơi ấm trong gió lạnh. Họ vừa tròn 1 năm thành vợ chồng, 1 năm đủ để cô gái tạp vụ hóa thành phu nhân CEO, nhưng chưa kịp quen với hào quang. Lan ngước nhìn mây mù lẫn với hơi nước, háo hức kể về chuyến khảo sát bảo vật Chăm, nơi cô sẽ cùng chồng dựng bảo tàng mở cửa miễn phí cho trẻ em nghèo. Câu trả lời của Trạch bị nuốt bởi tiếng gầm phanh. Một xe tải đổ cua gấp, vệt bùn văng như roi quất. Trạch bẻ lái né, bánh sau trượt dài, cảnh vật lật nghiêng. Tia chớp đá đèo lóe lên, quét qua gương chiếu hậu giây cuối cùng trước khi tiếng kim loại gào rú xé toang núi rừng. Tiếng máy thở nhịp đều, mùi kháng sinh hăng hắc. Lan tỉnh dậy giữa bóng đèn huỳnh quang bệnh viện. Khung ảnh tường phản chiếu một cô gái tóc xõa, băng quấn trán, đôi mắt nông ngơ ngác. Cô không biết mình là ai. Bác sĩ chậm rãi giải thích, chấn thương sọ não nhẹ gây mất trí ngắn hạn. Ký ức có thể trở lại, hoặc không. Một bàn tay ấm run đặt lên tay cô, Lê Minh Trạch, chồng cô. Người tự giới thiệu với 3 chữ nén nghẹn, anh đây. Lan nhìn người đàn ông cao lớn, vest nhăn vì những đêm trắng, đôi mắt hằn tia máu và, lạ thay, ánh nhìn che giấu nỗi sợ. Cô không nhớ anh nhưng cảm nhận hơi ấm quen lạ. Vết thương trên cánh tay anh do kính vỡ để lại sẹo mảnh, trùng chỗ cô từng cứu anh khỏi xe cháy. Anh kể dỗ dành, nhưng trí óc Lan như cuộn phim rỗng. 1 tuần sau, bác sĩ khuyên về dưỡng thương. Trong hành lang dài, Trạch dặn trợ lý Phó Đức Hải chuẩn bị viện dưỡng thương tư nhân. Bác sĩ riêng, gia sư phục hồi trí nhớ. Lan mỉm cười gượng, nhưng mỗi vòng lan can thép, mỗi cửa kính bóng loáng đều phản chiếu một cô gái lạ. Cô thẫn thờ nhìn bùa ngọc Chăm trên cổ tay, không hiểu nguồn cội. Trời nhá nhem, bóng người phụ nữ xuất hiện cuối hành lang. Váy lụa, mái tóc đen buông và, kỳ lạ nhất, gương mặt giống Lan đến rợn ngợp. Người đó lao tới ôm chầm lấy cô, nghẹn ngào, em yêu. Chị tưởng em mãi không tỉnh. Lan sững sờ. Xung quanh, y tá đội ca cúi chào bà Lê với vẻ quen thuộc. Minh Trạch quay lại, ngỡ ngàng trước 2 gương mặt y hệt. Người phụ nữ ấy là Trịnh Ánh Ngọc, bạn cấp 3 của Lan, người từng biến mất sau nhiều tin đồn phẫu thuật thẩm mỹ. Ít ai biết cô từng ghen tị sự chân chất của Lan, này xuất hiện với nụ cười pha nước mắt. Ngọc quệt giọt lệ, dịu giọng với Trạch, em là chị họ Lan, đến chăm sóc. Anh nên về nghỉ, giao em canh chừng. Trạch kiệt sức gật. Khi anh khuất, Ngọc kéo rèm cửa. Ánh đèn quái dị chiếu lên gương mặt vừa quen vừa xa. Cô nghiêng đầu, giọng ngọt lịm, Tố Lan, chị nợ em một cuộc đời. Giờ em nghỉ ngơi, mọi chuyện để chị. Lan nhìn người chị họ lạ hoắc, linh cảm băng giá trườn qua gáy. 2 tháng kế tiếp, Lan ở trung tâm phục hồi trí nhớ ngoại ô. Thời gian dài lặp đi lặp lại những bài trị liệu nhàm chán. Mảnh ký ức duy nhất ẩn hiện là tiếng kính vỡ dưới mưa và ánh đèn đỏ phản chiếu lên mặt nước, hình ảnh xa xăm không ai lý giải. Ngọc thỉnh thoảng ghé thăm, mang bánh, kể chuyện gia đình, nhưng né tránh mọi câu hỏi về quá khứ Lan. Cô luôn dặn hộ lý ghi hồ sơ với tên Nguyễn Lan không có họ đệm, cắt đứt đầu mối bệnh án. Một đêm mưa, Lan lẻn ra sân, cơn gió rừng quất ướt tóc. Tiếng còi xe cứu thương xa dần gợi nhói tim. Cô quyết định trốn. Trên con đường núi, cô xin quá giang xe tải về Sài Gòn, kẹp tờ quảng cáo tuyển lao động của Viện Bảo tồn Cổ vật Champa, một đơn vị thuộc tập đoàn Lê. Câu chữ mô tả vị trí kỹ thuật viên tạm thời, dọn bụi, làm sạch gốm cổ. Công việc chạm đến những mảnh khối thời gian khiến Lan rung động, như sợi chỉ dẫn về quá khứ. Phòng phỏng vấn tầng 12 tòa nhà tràn mùi máy lạnh. Dãy ứng viên khúm núm trước logo Le Group Heritage. Lan mặc áo sơ mi trắng mượn, gấu quần bạc màu. Phó phòng nhân sự nhìn hồ sơ trống trơn học vấn. Sắp gạt cô ra thì Hải bất ngờ bước ngang. Anh thoáng chết lặng, cô gái cứu tổng giám đốc 1 năm trước. Hải nhớ những camera bệnh viện, nhớ đôi mắt rực lửa hôm phá kính xe. Anh gật nhẹ, ra hiệu nhận cô 3 tháng thử việc. Ngày đầu, Lan bước vào kho phục chế, hít mùi đất nung, cọ bản trải lông ngựa trên tượng thần Ganet ra vỡ. Mồ hôi trộn bụi đỏ lấm mi mắt nhưng những đường nét điêu khắc dần hiện,
Chiều tối, cô leo thang xoắn kim khí tới tầng 18 nộp biên bản. Cuối hành lang, cửa kính lớn mở, lộ phòng giám đốc nghệ thuật. Trong ánh đèn vàng ấm, một người phụ nữ khoác blazer trắng. Gương mặt Lan chỉ thấy trong gương mỗi sáng. Ánh Ngọc ký giấy tờ với đôi tay đeo nhẫn cưới, cười rạng rỡ với ban quản trị. Nghe họ gọi MADAMLE. Lan giật lùi, ngỡ bước vào mê cung. Trái tim đập dồn. Cô định gõ cửa nhưng bảo vệ xuất hiện, khu vực cấm. Anh kéo lại tấm thẻ nhân viên cô vừa quên gài, đẩy cô về thang máy. Cánh cửa khép, phản chiếu nỗi hoang mang nhân đôi. Dưới đại sảnh, màn hình LED khổng lồ phát đoạn quảng cáo quỹ bảo tồn do bà Lê Minh Trạch khởi xướng. Giọng dẫn lạnh lẽo của Ánh Ngọc cam kết dành trăm tỷ gìn giữ di sản. Người qua đường tán thưởng vẻ thanh tú của cô chủ. Còn Lan đứng lạc giữa ngã tư ánh sáng, tay run siết quai túi, tưởng chừng bóng mình cũng xa lạ. Đêm ấy, căn trọ cuối hẻm nhỏ Bùi Hữu Nghĩa lại hun hút ẩm mốc. Lan lật cuốn sổ công việc, cố viết tên đầy đủ Nguyễn Tố Lan nhưng tay bỗng khựng. Những nét mực loang như máu. Trong gương, nước mắt cô dính bụi đỏ. Tiếng chuông điện thoại bàn cũ cất lên, thô ráp như tiếng xa lạ từ quá khứ. Đầu dây là giọng đàn bà Vở Vĩnh, chúc mừng cô. Thử việc 3 tháng thành công. Tuy nhiên, bộ phận hồ sơ cần điều chỉnh tên cho khớp. Từ này cô sẽ ký Nguyễn Lan. Cô hiểu chứ? Lan nắm ống nghe, lạnh gáy nhận ra giọng Ánh Ngọc dù chưa từng nghe trực tiếp. Trước khi cô kịp đáp, tiếng tút dài cắt ngang, như sợi dây kéo gãy chiếc diều ký ức. Gần nửa đêm, Lan đem vết cắt duy nhất còn rõ ràng, sẹo thủy tinh đêm bão, soi dưới ánh đèn vàng yếu. Cô lần bùa ngọc chăm dưới gối, ánh xanh tỏa lấp lánh lên trần. Cảm giác một thế giới khác đang tồn tại ngay trên tầng cao, nơi khuôn mặt cô được người khác khoác lên như mặt nạ. Nụ cười của Ngọc dán khắp bức tường màn hình LED, khắp những bản tin tài chính. Lan khẽ hít sâu, nhớ đến ánh mắt Trạch ngày cầu hôn, nhớ bàn tay anh từng run bật trái tim cô dọc con đường mưa. Một ý nghĩ bừng lên, cô sẽ tìm lại quá khứ bằng cách khôi phục những mảnh cổ vật và chính mình. Trước bình minh, khi dãy chung cư còn mùi xương khét, Lan đạp xe tới kho phục chế sớm hơn ca trực. Cô lặng lẽ trượt tấm thẻ qua cửa quét, rẽ vào kho niêm phong Trường Sơn 27, nơi tượng thần bị dỡ từ đền Trăm Cổ chờ phục chế. Giữa bụi bám dày, Lan khom lưng thổi nhẹ lên bệ đá. Trong lớp rêu, cô phát hiện đường khắc hình lá lúa hệt bùa ngọc đang đeo. Một bản khắc tên dòng họ mở chữ Thùy Dương in dưới hoa văn. Trái tim cô đập thình thịch, báu vật này liên quan trực tiếp đến Chủ tịch Trường Sơn Holding, người bà đã bao lần xuất hiện trên báo tìm con thất lạc 27 năm. Đèn cảm biến bật sáng tung bóng Lan in dài lên tường. Đằng sau cô, cửa kho khép rít. Lan quay lại. Bóng áo trắng sải bước, Trịnh Ánh Ngọc. Tay cô ta bấm khóa số. Nụ cười chậm rãi, Tố Lan. Em giỏi thật. Nhưng bí mật đẹp nhất là bí mật nằm yên. Tiếng khóa sập vang vọng. Đèn tự động vụt tắt, để lại Lan đơn độc trong bóng tối. Hơi bụi cổ vật vờn quanh như lời nguyền ngàn năm. Và ở bên kia cánh cửa sắt, âm thanh gót giày xa dần, mở ra ván cờ chênh vênh nơi ký ức và tham vọng sắp đối đầu, đẩy Lan tới lằn danh sự thật hoặc mất đi chính mình mãi mãi. Từ 6 giờ sáng, tầng 12 của Viện Bảo tồn Cổ vật Champa đã vang tiếng máy hút bụi cùng mùi cà phê rang thơm nức. Nguyễn Tố Lan quấn gọn tóc, xỏ găng tay latex màu kem, soi qua mặt kính hiển vi để kiểm tra lớp trầm tích trên mảnh gốm rồng thế kỷ 10. Những đường nứt li ti hiện rõ như mạch máu, đòi hỏi độ chính xác từng phần trăm mm. Cứ mỗi khi đầu cọ sợi dây lướt nhẹ, cô lại nghe tim mình lắng lại, quên hẳn tiếng rì rầm bàn tán đang lan khắp công ty suốt tuần qua, có kẻ quay lén cảnh nóng của thực tập sinh mới. Lan chưa từng quan tâm tin đồn, nhưng sáng nay, ánh mắt đồng nghiệp lướt qua cô như tia scanner. Thảo, cô nhân viên văn thư thường kể chuyện showbiz, rót nước, mím môi nhìn Lan với vẻ thương hại pha dè chừng. Khi Lan định hỏi, Thảo chỉ khẽ lắc đầu rồi quay vội, như sợ dây vào sóng gió. Lan ngơ ngác nhưng đành gấp cuốn sổ bảo dưỡng, mang mẫu vật xuống phòng scan 3D. Giữa hành lang lót gỗ bóng, một cú va chạm xảy ra. Tai, thiết kế đồ họa.
đeo tai nghe Beats, hấp tấp ôm laptop vào Lan. Chiếc máy rơi, màn hình bật tung, hiện dở khung Photoshop với file ảnh nửa thân phụ nữ quấn ga. Gương mặt, chính là cô. Lan sững sờ. Trước khi cô kịp phản ứng, Tài đã đóng sập máy, lắp bắp xin lỗi. Hai má Lan nóng bừng, không phải vì ngượng mà vì lớp da gã ẩn lạnh. Câu hỏi ùa lên, ai chụp được tấm ảnh không hề tồn tại. Buổi trưa, toàn bộ khối phục chế được lệnh họp đột xuất tại phòng hội trường. Máy chiếu bật sáng. Phó phòng nhân sự đặt bộ hồ sơ dày lên bục, ánh mắt né tránh. Trợ lý Phó Đức Hải xuất hiện. Lịch sự nhưng sắc lạnh, chúng tôi nhận được phản ánh hành vi thiếu chuẩn mực trong giờ làm. Ông bấm điều khiển. Màn hình chiếu chuỗi ảnh, một cô gái trông y hệt Lan đang ôm hôn nhân viên nam ở phòng kho hóa chất, rồi cảnh cởi áo trong kho rửa tượng. Lan há hốc, nghe tiếng xì xào dội khắp ghế ngồi. Ngồi hàng đầu là Trịnh Ánh Ngọc, vest trắng kính gọng mảnh, nghiêng đầu tựa như cũng bàng hoàng. Đôi môi cô ta khẽ cong treo nét thương hại giả lả. Lan toàn đứng bật dậy phản bác thì Ngọc nói trước, giọng dịu dàng, tạm khoan quy kết. Hãy để bộ phận pháp chế kiểm chứng. Dù âm điệu an ủi, ánh mắt cô ta khóa chặt Lan, như mời mọi cái nhìn đổ dồn về phía nạn nhân kiêm bị cáo. Cô Nguyễn Lan có ý kiến gì không? Đức Hải hỏi, cố nhấn mạnh tên thiếu họ Đệ mà Ngọc đã ép. Lan hít sâu, hơi thở run. Cô quan sát kỹ khung ảnh chớp trên màn chiếu, bóng đèn tuyết phản chiếu trên sàn và chiếc tem dán thùng gỗ phía sau ghi ngày, tuần tới. Lỗi thời gian phi lý lóe lên. Cô ngẩng đầu, đôi mắt nâu sáng quắc. Tôi cần 5 phút chứng minh đây là ảnh giả. Cả hội trường ồ lên. Hải nhíu mày. Ngọc nheo mắt. Lan xin phép lên phòng máy CCTV. Nhân viên an ninh theo lệnh Ngọc định ngăn, nhưng Hải phẩy tay, cho cô ấy cơ hội. Công bằng thôi. Lan chạy dọc hành lang, tim đập như trống, vừa cầu mong camera còn giữ dữ liệu. Phòng giám sát tối om, chỉ ánh đèn màn hình xanh. Lan lục hồ sơ nhật ký, tìm mốc thời gian dán trên tem thùng. Cô kéo video, tua đến đêm hôm đó. 0 giờ 13 phút, kho rửa tượng, không hề có người. Nhưng một bóng áo đen đội mũ vải xuất hiện lúc 1 giờ 7 phút, ôm laptop và đèn LED mini. Người đó dựng phông trắng, đặt tripod, căng tấm poster in hình tem ngày tương lai. Rồi, một phụ nữ mặc áo ngủ ren xuất hiện. Gương mặt đã phẫu thuật gần giống cô, nhưng tay nổi sẹo mổ viền tai. Chi tiết Lan không có. Cả hai tạo dáng, chụp hàng loạt. Lan nín thở khi người phụ nữ tháo mũ chuồn chuồn che tóc, để lộ chính Ngọc. Cô gái nhẹ vành tai bê bết bột trang điểm, rồi cười khoái trá khi xem màn hình. Lan copy trích đoạn vào USB, bỏ túi, phóng về hội trường. Vừa vặn khi Hải chuẩn bị tuyên bố tạm đình chỉ cô. Lan giơ tay, tôi có bằng chứng. Đèn tắt, clip bật. Căn phòng chết lặng. Ngọc biến sắc thoáng chốc, nhưng lập tức lồng lộn, video ghép. Tuy nhiên, kỹ sư IT kiểm tra metadata xác thực giờ, nhận dạng thiết bị trùng máy ảnh phòng truyền thông. Hải xoay người, đặt câu hỏi sắc lẹm, ai cầm chìa khóa kho thiết bị? Ngọc im lặng. Tài, anh nhân viên vừa va Lan, đứng dậy run rẩy, bà Lê. À quên, chị Ngọc bảo tôi làm đồ họa quảng bá. Chị dặn trình sáng thôi, tôi không biết ảnh dàn dựng. Anh mở laptop, file gốc vẫn trong các layer Photoshop lộ tên file Lan Scandal V1. PSD. Bầu không khí nặng trịch. Những giám đốc bộ phận nhìn nhau, sầm xì. Hải quay sang Lan, giọng ôn tồn, cô còn yêu cầu gì? Lan nheo mắt nhìn thẳng Ngọc, áp tai lắng tiếng nhịp tim chính mình rồi nói, tôi chỉ mong công ty tôn trọng sự thật. Ai sai phải chịu trách nhiệm. Câu nói vang dội, tưởng nhỏ bé nhưng như giọt nước làm tràn chiếc ly kiêu hãnh. Chiều hôm đó, Lan can kính hành lang tầng 18 phản chiếu cảnh bảo vệ dẫn Tài cùng 2 nhân viên thiết kế khác xuống xe an ninh. Phòng HR gửi email đình chỉ vô thời hạn vì vi phạm nghiêm trọng đạo đức công việc. Ngọc vẫn an nhiên ngồi ghế giám đốc sáng tạo, nhưng tấm mặt nạ dạn vết. Sau lưng cô, bảng LED loan tin tức nội bộ, tập đoàn Lê thắt chặt quy tắc minh bạch, bảo vệ nhân viên khỏi quấy rối tin giả. Lan tưởng mình thắng trận,
Nhưng đêm xuống, khi dọn xong kho, cô nhận cuộc gọi số lạ. Đầu dây vọng đến tiếng cười khẩy, người ta tin sự thật chỉ cần video. Em ngây thơ quá. Tố Lan. Rồi tín hiệu chập chờn chuyển thành tiếng vỗ tay chậm chạp. Ngọc cúp máy, để lại âm vang như tiếng búa đóng nắp quan tài. Ở căn hộ cũ, Lan đứng bên cửa sổ, đèn neon hắt những mảng sáng xanh rệu rã. Cô huýt tay tháo bùa ngọc, đặt lên sách. Trong gương, cô nhìn thẳng vào bản thân, không còn hoang mang như ngày mất trí. Hình hài ấy, ký ức rời rạc ấy, danh tính ấy, tất cả đang bị kẻ khác bóp méo. Cô bật laptop, tra cứu lại vụ mất tích con gái bà Trần Thùy Dương, rồi so sánh nét chạm lá lúa trên bệ đá. Những sợi chỉ dường như bắt đầu nối vào nhau. Ở penthouse tổng giám đốc, Minh Trạch vừa ký xong biên bản đình chỉ nhóm thiết kế, thì nhận tin nhắn nặc danh, anh chọn nhầm vợ, rồi tài sản anh sẽ chọn chủ khác. Tin nhắn đính kèm ảnh Lan băng bó đầu, mặt loang máu, ảnh chế mới nhất. Trạch vò nát điện thoại, cảm thấy mạch máu thái dương giật thình thịch. Trong một năm qua, anh từng tin vợ mình là Ngọc, vì Lan rụt rè từ chối gặp anh sau tai nạn. Nhưng càng gần Ngọc, anh càng nổi những mẩn đỏ lạ. Gần đây, dị ứng nặng trở lại, buộc anh tiêm thuốc mỗi ngày. Ký ức ngày mưa với cô gái bẻ kính xe đâm vào tâm trí như quả đinh sắt. Anh khoác áo bước ra ban công, nhìn thành phố đèn trắng rạch ngang sông Sài Gòn, tự hứa phải lần lại sự thật, bắt đầu từ chính bức ảnh giả vừa bị bóc trần. Rạng sáng, Lan rời trọ đến xưởng khử muối Tượng Đá, mang theo camera hành trình bí mật do anh bảo vệ tốt bụng cho mượn. Cô lên kế hoạch sao lưu mọi vật chứng, đồng thời hẹn Hải lúc 8 giờ để giao kết quả quét 3D. Nhưng ở góc tối cuối bãi xe, một bóng người nấp sau chiếc SUV đen chờ đợi. Ngọc mặc hoodie, mắt long sòng sọc. Cô ta đeo găng cao su, cầm ống tiêm chứa dung dịch câm vô cổ cót loại hay dùng cho luyện giọng opera. Em thích sự thật, chị sẽ cho em nếm mùi im lặng vĩnh viễn. Ngọc lẩm bẩm, giọng khàn. Lan dắt xe lăn bánh, không hề biết đôi giày cao gót của Ngọc trượt nhẹ tới sau lưng. Khoảng cách rút ngắn như lưỡi dao. Trời hừng sớm, tia nắng đầu tiên rọi xuống tàn cây sao, vẽ đường sáng mỏng manh như chỉ, như báo trước cuộc chiến mới giữa bóng tối và ánh sáng. Giả dối và niềm tin, trận chiến còn dài mà Lan phải bước tiếp. Không đơn thuần để minh oan, mà để giữ trọn bản sắc mình trong thế giới sẵn sàng xóa tên cô bất cứ lúc nào. Trời sớm quây một lớp sương mỏng lên bãi xe. Đèn sodium vàng vọt hắt bóng cây sao xuống nền bê tông loang vết dầu. Nguyễn Tố Lan cúi khóa cổ xe đạp thì một tiếng giày cao gót gấp gáp lướt đến sau lưng. Bản năng khiến cô xoay người né. Chiếc ống tiêm sáng loáng vụt qua sát má. Trịnh Ánh Ngọc chới với, gót giày trượt, thân hình choạng sang bên hông chiếc SUV. Lan chụp lấy cổ tay cầm kim, giằng mạnh, mũi tiêm bung khỏi nắp bảo vệ. Dung dịch đục bắn lên cửa kính. Ngọc rít khẽ, nhưng tay cô yếu hẳn, như chưa từng quen sức lao động. Lan vặn nhẹ, chiếc ống rơi xuống, vỡ lách cách. Cô sững khi đọc nhãn thuốc, một loại gây liệt thanh quản, thường dùng trước phẫu thuật micro lưỡi. Im lặng vĩnh viễn. Ngọc vừa lùi vừa thở hổn hển. Không còn giọng, em sẽ chẳng bao giờ phân trần được. Tàn nhẫn trong lời đe dọa đối lập vẻ áo vest trắng tinh. Lan nghiêng đầu, lần đầu đọc rõ dã tâm dội khỏi đôi mắt giống hệt nàng nhưng vô hồn. Cô không đuổi theo. Thay vào đó, nhặt nửa ống tiêm, bỏ vào túi đựng camera hành trình rồi rời bãi. Ngọc nhìn quanh, thấy bảo vệ đến ca, đành chửi thầm, chỉnh lại tóc và rảo bước lên thang máy riêng. 6 giờ 45, tầng 22, phòng hội nghị mặt kính giáp trời, đã xếp sẵn bàn tiệc trái cây. Phông nền logo Le Group Heritage cùng hàng ghế ra cho giới truyền thông. Tin nhắn nội bộ xuất hiện lúc rạng đông, chủ tịch phu nhân công bố dự án mới. Nhân viên nườm nượp dựng máy quay, ngỡ sự kiện từ thiện thường lệ. 7 giờ đúng, Ngọc bước ra giữa chớp flash, bụng bầu nhẹ lộ dưới váy bút chì màu lục. Làn da căng mịn trang điểm khéo át dấu vết vật lộn khi nãy. Cô nâng micro. Hôm nay tôi chính thức chia sẻ tin vui, tôi mang thai 3 tháng, đứa con đầu lòng của Tổng Giám đốc Lê Minh Trạch. Một giây chết lặng, rồi tiếng vỗ tay ngơ ngác dội lên.
Phóng viên nhao nhao hỏi về kế hoạch điều hành khi bà Lê nghỉ thai sản. Ngọc điềm tĩnh, tôi vẫn đảm nhiệm vai trò giám đốc sáng tạo. Thai kỳ chỉ khiến tôi thêm cảm hứng bảo tồn di sản cho thế hệ mai sau. Cô mỉm cười, đặt tay lên bụng, khéo che góc váy còn vết nước. Camera zoom sát, phát trực tiếp lên màn LED sảnh chính. Ở kho phục chế, Lan và đồng nghiệp chứng kiến qua màn hình nhỏ những lời chúc mừng, ghen tị, thậm chí trách móc đàn bà lẳng lơ văng vẳng. Tim Lan siết chặt. Cô nghĩ đến ống tiêm, manh mối Ngọc vừa tìm cách thủ tiêu và hiểu chiêu mang thai không ngoài mục đích khóa miệng mọi phản kháng. Phó Đức Hải nhận tin qua bộ đàm, lập tức gọi tổng đài bệnh viện hợp tác kiểm tra hồ sơ thai sản. Câu trả lời mù mờ, không có bệnh án mang thai tên Trịnh Ánh Ngọc, cũng không dưới danh bà Lê Minh Trạch. Hải chau mày, nhắn trợ lý đặt lịch siêu âm chiều. Viện cớ truyền thông muốn ghi hình. Trong lúc đó, Minh Trạch rời phòng họp với đối tác Nhật. Chưa hay tin. Dị ứng trên cổ tay anh mới lặn nhở thuốc. Nhưng cảm giác dâm gian trở lại như tín hiệu lạ mỗi khi Ngọc ở gần. Thang máy dừng. Một nhân viên chuyển phát đưa phong bì khẩn. Bên trong là bản sao phiếu truyền máu diễn ra ở Đà Lạt một năm trước. Bệnh nhân NT Lan mất 800ml máu do kéo nạn nhân khỏi ô tô bắt lửa bên đèo Mimosa. Nạn nhân ghi chú chính là Lê Minh Trạch. Đường bút bác sĩ xác nhận AMIDN và vết bỏng cánh tay trùng ADN máu dính trên áo Trạch. Anh bủn rủn cả chân. Cảm giác tê quen thuộc nhói khắp da. Không phải dị ứng mà là nỗi ân hận ùa lên. Ai gửi tài liệu? Không kịp nghĩ. Trạch mở điện thoại thì chuông cuộc họp báo reo inh ỏi qua app nội bộ. Ngọc tuyên bố mang thai. Anh tái mặt. Nhớ sáng nay cô báo mệt muốn nghỉ chứ không nói sự kiện. Anh lao thang máy riêng lên tầng 22. Đèn flash nổ dày. Phóng viên đang dí mic hỏi anh sẽ phản ứng thế nào trước tin em bé. Tiếng cánh cửa thép bật. Trạch xuất hiện. Hai hàng vệ sĩ tách phóng viên. Anh bước thẳng tới. Giữ vai Ngọc. Nhìn xuống bụng phẳng chỉ nhô nhẹ bất thường. Thai mấy tuần? Anh hỏi. Ngọc cười mềm. 12. Anh quay sang bác sĩ sản mời siêu âm. Ngọc khéo nắm tay anh. Nói đủ lớn cho micro, anh yên tâm. Hải song song nhắn Lan, 1 giờ nữa. Tầng 16. Phòng siêu âm di động. 12 giờ trưa. Lan nộp báo cáo bệ đá Trường Sơn 27 cho Hải rồi âm thầm theo anh lên tầng 16. Phòng siêu âm phủ rèm xanh. Bác sĩ riêng của Trạch đặt máy. Còn Ngọc ngồi ghế, tay vuốt bụng. Khi màn hình bật, vùng tử cung hiển thị loang xám, trống rỗng. Bác sĩ dò thêm, vẫn không thấy túi thai. Gương mặt Ngọc tái đi, chuyển quát tháo bảo máy lỗi. Hải bước tới, giọng bình thản, chúng tôi sẽ kiểm tra lại bằng xét nghiệm máu HCG. Anh mở kẹp hồ sơ, nhưng kết quả máu sáng nay của chị âm tính. Hơn nữa, bác sĩ phẫu thuật thẩm mỹ khai với chúng tôi rằng chị vừa trải thủ thuật hút mỡ bụng. Ngọc vùng đứng, nhưng Trạch giữ lấy cổ tay cô, vết kim nhỏ xíu nơi cổ tay tiết lộ mũi tiêm sáng. Anh lật tay cô, lớp phấn bị mồ hôi trôi đi, lộ vết sẹo mổ nâng gò má. Em giấu anh bao điều, nhưng con anh em dám bịa sao? Trạch nghẹn giọng. Ngọc vùng ra, đập mạnh cửa chạy, báo động vang khắp hành lang. Bảo vệ chỉ còn thấy gót giày cao lạch cạch huỳnh xuống lối thang bộ. Trạch quay sang Lan, hơi thở dồn dập nhưng giọng trầm ổn. Anh cần nghe em kể lại tai nạn Đà Lạt. Lan nén hồi hộp kể vụ mô tô trượt. Ánh lửa bốc từ bình xăng. Cô dùng áo khoác dập lửa kéo anh ra, rồi ngất vì ngửi khói. Bác sĩ địa phương truyền máu. Lấy máu cô khẩn cấp vì trùng nhóm hiếm với anh. Cô chưa từng nhắc vì mất ký ức hậu chấn thương. Đến giờ băng video của Hải mới khơi lại từng mảng. Trạch gập người, như gánh cả núi nợ vô hình. Anh đặt tay lên bùa ngọc Lan đeo, cảm nhận làn da không còn nổi ban. Bằng chứng sống khẳng định cơ thể anh không dị ứng cô. Anh đã quên điều quan trọng, trái tim mình phản ứng thật, không phải giả thuyết. Chiều cùng ngày, truyền thông dậy sóng, bầu bí giả nhằm thao túng tập đoàn Lê. Clip Ngọc bỏ chạy lan khắp mạng nội bộ, dò dỉ ra ngoài. Để ngăn khủng hoảng, Hội đồng Quản trị yêu cầu Minh Trạch lên phát biểu. Tại hội trường 300 chỗ chật kín, Trạch bước lên bục. Bên cạnh là Lan khoác blue phục chế, không son phấn. Anh khẳng định
Sai phạm cá nhân đã bị đình chỉ. Chúng tôi xin lỗi vì thông tin sai lệch. Đồng thời vinh danh nhân viên Nguyễn Tố Lan, người cứu sống tôi trong tai nạn Đà Lạt và có công bóc trần gian dối. Trên màn chiếu, giấy chứng nhận truyền máu, ảnh hiện trường khói mù hiển rõ. Khán phòng lặng dần, rồi tiếng vỗ tay nối dài. Lan run rẩy nhìn sóng người phía dưới, những gương mặt từng nghi ngờ giờ ngưỡng mộ. Nhưng vinh quang không làm cô quên cú vung kim sáng nay. Cô bước tới micro, giọng kiên định, tôi không muốn ai khác bị hãm hại như tôi. Công ty cần hệ thống bảo vệ chuẩn mực, minh bạch dữ liệu camera trên nền blockchain, để sóng gió bịa đặt dừng lại trước cửa. Đề xuất nhận tràng pháo tay thứ hai, hào hứng lẫn tôn trọng. Trong góc tối, Hải nhắn đội an ninh truy dấu Ngọc. GPS xe riêng chỉ tới khu villa ngoại ô quận 9, nhưng rồi mất tín hiệu. Người lái xe báo Ngọc xuống xe ôm ở cầu Phú Long hướng Bình Dương. Gã cho biết cô mang theo vali kéo nặng. Thoáng ranh ranh, Hải nhớ túi siêu âm di động của công ty. Liệu chứa gì? Anh lệnh khóa thẻ Ngọc, báo công an kinh tế về nghi vấn biển thủ hiện vật độc bản. Hoàng hôn rải rải lụa cam lên bờ sông. Lan đứng trên mái cao ốc, gió thổi tung tóc. Thành phố bên dưới ầm ào nhưng cô cảm thấy lồng ngực nhẹ đi sau buổi họp. Trạch sánh bên, đặt tách ca cao nóng vào tay cô. Anh thú nhận, 1 năm qua anh tự bịt mắt, vì sợ sự thật sẽ làm anh mất tất cả, danh tiếng, công ty, và người anh tưởng là vợ. Nhưng anh quên mất sự thật mới khiến mọi thứ sụp. Anh lặng lẽ gài lại dây bùa ngọc trên cổ Lan. Ngón tay run nhưng ánh mắt kiên định. Lan nhìn xuống đường. Xe nối đuôi. Những con người tất tả chẳng hề hay cuộc chiến giành danh phận đang nổ ngay trên đầu họ. Cô nhớ lời mẹ dạy, danh không tự làm mình sáng. Chỉ việc mình làm mới sáng. Chặng đường trước vẫn dài, Ngọc còn lẩn trốn. Mối nguy chồng chéo. Thân phận thật của con gái thất lạc bà Thùy Dương vẫn là bí ẩn. Bệ đá khắc lá lúa còn đợi giải mã. Nhưng giờ đây, cô và Trạch đứng cùng một phía. Có sự thật soi đường. Dưới bầu trời chuyển tím, đèn thành phố bật lên. Lan khẽ nắm tay Trạch. Một cơn gió nhẹ thổi qua, làm sợi dây bùa khẽ lay. Hạt ngọc trăm ánh xanh sâu như lòng sông cổ. Hàm chứa bao bí ẩn cần khai quật, nhưng cũng phản chiếu quyết tâm vững bền của hai con người vừa thoát một cơn gió độc, sẵn sàng bước vào hành trình vạch trần mưu toan mới, bằng niềm tin, dũng khí và trái tim biết ơn sự sống. Bầu không khí trong đại sảnh kính của khách sạn Joy ở Pearl buổi sáng Chủ nhật phả mùi hoa lan thượng hạng pha chút căng thẳng vô hình. Nguyễn Tố Lan đứng lẫn trong đội phục chế của Viện Champa, xoa bàn tay còn vết xước, đưa mắt quan sát tiện nghi như tòa cung điện treo. Theo lời mời khẩn, cô và Phó Đức Hải tới dự lễ ký quỹ di sản giữa Tập đoàn Lê và Tập đoàn Trường Sơn, đại gia bê tông cốt thép kiêm nhà sưu tầm cổ vật lâu đời. Tin hậu trường rò rỉ, Chủ tịch Trần Thùy Dương, người phụ nữ quá chồng lạnh lùng, đã tìm kiếm con gái thất lạc 27 năm và quyết công bố di chúc mới. Cửa xoay mạ đồng mở. Bà Trần Thùy Dương xuất hiện trong áo dài nhung sắc tím than, cổ thêu hoa sen chìm, uy nghi nhưng mệt mỏi như đã hao mòn nửa đời vì chiếc bóng đứa con. Bên cạnh bà, Trần Bảo Quỳnh, con nuôi danh nghĩa, khoác váy blazer kem, gót giày dẫm nền đá soi thứ quyền lực pha lo lắng. Lan nhận ra nét mặt Quỳnh giống Ngọc ở cùng loại tự tin được tô vẽ, nhưng ánh mắt Quỳnh phảng phất nỗi sợ. Lễ ký kết diễn ra trơn tru. Minh Trạch đại diện tập đoàn Lê công bố gói viện trợ phục chế tháp Trăm. Bà Dương hứa hiến tặng 3 tượng đá thần Vishnu quý. Khi ống kính phóng viên lia dọc, Lan thoáng thấy hoa văn lá lúa trên nhẫn vàng bà Dương đeo, một bản sao tinh xảo của bùa ngọc trăm cô mang. Trái tim Lan bất giác thắt lại. Ký ức mờ về bệ đá Trường Sơn 27 bật sáng. Sau họp báo, khách được mời lên tầng thượng thưởng trà ngắm phố. Sân vườn treo giải chậu hoa giấy rực, dây thép neo với lan can kính. Gió Nam Bộ mùa khô quất, làm các chậu hoa lắc lư. Lan được giao nhiệm vụ kiểm tra điều kiện vận chuyển tượng trưng, một mô hình đá nặng 80 kg đặt giữa vườn, cùng kỹ thuật viên Trường Sơn. Trong lúc đo khoảng cách, cô nghe giọng phụ nữ nhỏ xuống sau lưng. Bà nghĩ nhận cô ta làm con ruột giờ này còn kịp sao? Lan quay, thấy Trần Bảo Quỳnh đứng sát Trần Thùy Dương bên lan can. Môi tô đỏ bĩu nhẹ.
Bà Dương thở dài. Quỳnh à, con là con gái mẹ. Tình máu mủ không toan tính tài sản. Em con thất lạc vì lỗi của mẹ. Mẹ phải sửa sai. Quỳnh cười nhạt. Mẹ biết rõ con từng gồng gánh Trường Sơn năm cha bệnh. Giờ mọi thứ phát đạt mẹ lại đổi di chúc. Con gái ruột hay không? Mẹ nghĩ cổ đông chấp nhận à? Gió mạnh bất chợt làm mấy chậu hoa nơi lan can rung lách cách. Lan tình cờ thấy một gã mặc đồng phục phục vụ leo thang gỡ bu lông giữ dàn treo phía trên vị trí bà Dương. Instinct bảo cô có chuyện chẳng lành. Cô vội tiến tới, nhưng từ góc xa, gã phục vụ đã lần vào cửa phụ, để lại bu lông lỏng lẻo. Bà Dương đặt tay lên lan can. Quỳnh hằn học bỏ đi. Tiếng ken két rít lên, dây cáp bật. Chậu hoa sứ đường kính nửa mét đổ nhào từ độ cao 3 mét, lao thẳng vào bà Dương. Lan hét, coi chừng. Rồi phóng, ôm ghì vai bà tránh sang. Bùng! Chậu nổ tung, mảnh gốm văng tóe. Một mảnh cắt vào bắp tay Lan tóe máu. Tiếng thét xáo trộn sân thượng thành mớ hỗn loạn. Bảo vệ xông lại. Minh Trạch và Hải chạy lên. Còn Quỳnh quay đầu. Gương mặt tái mét nhưng ánh mắt lẩn tránh. Bà Dương run rẩy nắm tay Lan. Con, khỏe không? Lần đầu Lan thấy người phụ nữ quyền uy run như đứa trẻ. Máu chảy theo cánh tay len vào kẽ tay bà. Lan gượng cười trấn an. Trong khoảnh khắc, hai bàn tay dính hòa màu đỏ thẫm. Lá lúa trên nhẫn bà Dương và bùa ngọc trăm của Lan khẽ chạm nhau. Ánh xanh đá phản chiếu sắc vàng. Hải lập tức lập biên bản hiện trường. Camera máy đã bị xoay lệch về hướng khác đúng phút trước tai nạn, dấu hiệu phá hoại rõ. Chiều, tại phòng y tế khách sạn, bác sĩ khử trùng vết thương của Lan. Minh Trạch đứng cạnh, mặt căng như dây cung. Lan nén đau kể chi tiết gã phục vụ. Hải xác minh danh tính người đó, Phạm Công Sinh, tục danh bảo vệ tòa nhà Trường Sơn. Hồ sơ lương nửa tháng nay tăng đột biến. Cùng lúc, trợ lý riêng của bà Dương gọi báo, Quỳnh đã biến mất. Điện thoại tắt, nhà riêng khóa, két cá nhân trống. Lan thay áo, phát hiện phong bì lấm muội giấu trong túi blue, ai nhét lúc hỗn loạn. Cô mở, xấp ảnh in từ camera trọ Hòa Hưng. Ghi cảnh mẹ nuôi cô, bà Lê Kim Liên, nhận phong bì tiền dày từ Quỳnh. Mặt sau mỗi ảnh ký quản lý. Lan rụng rời. Bà Liên vốn bán bún bò, vất vả nuôi cô đại học giang dở. Vì sao nhận tiền người lạ? Trước hoàng hôn, Lan xin Trạch cho về hẻm Bùi Hữu Nghĩa gấp. Anh nài hộ tống. Hải lái xe. Đường nhỏ nứt gạch đỏ. Đèn đường chớp nháy. Cửa căn gác lửng mở toang. Bên trong đồ đạc xáo trộn. Bà Liên ngồi bệt. Tay bị trói băng keo. Miệng dán băng. Lan lao tới. Vừa gỡ băng vừa khóc. Bà run. Kể, một cô tên bảo Quỳnh tới. Nói sẽ cho tiền mở quán cháo nếu gì. Nói dối con rằng cha ruột con đã chết và đừng tìm về. Dì từ chối. Cô ta sai gã lưu manh hăm dọa. Bà nhìn con nuôi. Bật khóc, dì đâu tham tiền. Con là gia đình gì? Hải ngầm ghi âm lời khai. Cam kết đưa bà Liên vào khu an ninh. Trong góc nhà, Lan thấy tờ giấy photo chứng sinh cũ nát, Trần Thùy Dương, mẹ. Lưng giấy đóng mộc bệnh viện Tỉnh Lỵ năm 1998. Trên viền giấy có họa tiết lá lúa mờ. Lan đặt tay lên, lòng ngổn ngang. Hóa ra mảnh giấy này ông thợ in ở chợ trời từng bán cho bà Liên như tờ giấy lãng phí, nhưng bà giữ vì cảm giác liên quan đến đứa bé mình nhặt ven chợ năm đó, chính Lan. Đêm, tại dinh thự Trần Dương, hội đồng quản trị khẩn. Bà Dương ngồi ghế dài chạm khảm, tay vẫn quấn băng. Đôi mắt sưng nhưng ánh quyết liệt, Quỳnh động đến mạng người. Giờ là giờ của công lý. Giám đốc pháp lý báo, Quỳnh rút 3 triệu USD từ quỹ cá nhân. Mua nhiều hợp đồng bảo hiểm tai nạn tên bà Dương. Hưởng thụ quyền thừa kế lập tức nếu bà mất trước khi tuyên di chúc mới. Minh Trạch trình đoạn video bảo vệ trích từ hệ thống phụ khách sạn. May còn một camera phụ bắt được khoảnh khắc gã sinh vặn bu lông nhận tiền Quỳnh. Chứng cứ đủ để công an cấp lệnh truy nã. Lan quan sát bà Dương âm thầm. Nỗi xót xa dâng khi hiểu người phụ nữ này chịu đựng không chỉ thương trường mà cả nỗi dày vò làm mẹ. Cuộc họp tạm dừng lúc quá nửa đêm. Trong thư phòng ốp gỗ đỏ, chỉ còn Lan, bà Dương và ánh đèn Tiffany ấm. Bà mời Lan ngồi,
rót chén trà sen. Tay bà run khi đưa ra chiếc vòng bạc bé xíu, mặt gắn mảnh ngọc xanh sậm, một nửa của bùa trăm lan đeo. Anh thợ thủ công khắc 2 mốc lá lúa, tách ra để mẹ con nhận nhau. Bà nói, giọng khàn, mẹ giao một nửa cho bảo mẫu nhưng loạn lũ cuốn trôi. Mẹ đi khắp nơi tìm. Giờ nhìn sẹo thủy tinh trên tay con, cùng vị trí lúc con ngã năm 2 tuổi, mẹ biết. Nhưng mẹ sợ nói ra con không tin, lại nghĩ mẹ giành báo Quỳnh, nên định chờ lễ công bố. Thì tai nạn. Lan cầm vòng, nước mắt nhòe, nhớ giấc mơ mưa đêm xe cháy, nhớ nỗi trống vắng ký ức mỗi sáng. Cô đặt bùa ngọc của mình cạnh nửa vòng, khe ghép vừa khít, hoa văn lá lúa liền mạch. Khoảnh khắc ấy, 2 mảnh đời rời rạc khép kín thành hình trọn vẹn. Bà Dương ôm cô, lần đầu gục vai khóc nức, tiếng khóc xé bỏ lớp nhung quyền lực. Cùng lúc, ở một nhà kho bỏ hoang sát bờ kênh Bình Dương, Quỳnh quệt máu ở trán mình, rít mấy con cờ dám phản. Cô ta ném điện thoại vỡ màn hình, bác bỏ cuộc gọi từ gã sinh đang van xin tiền thêm để trốn. Trong bóng tối, cô mở vali, tượng viết nu nhỏ bằng gang tay chói ánh vàng, vừa đánh cắp khỏi phòng trưng của mẹ nuôi. Quỳnh lẩm bẩm, di sản. Tất cả là của tao. Tiếng còi xe công an vọng xa xa. Cô ôm tượng, mắt rực điên dại. Ở thành phố, Lan đứng trong vườn khuya nhìn mặt hồ dội bóng trăng. Nghe gió đêm thổi qua tán khế nhà ngoại nơi kỷ niệm thuở cô chưa nhớ nổi bắt đầu. Bàn tay cô sờ mặt vòng bạc ghép hoàn chỉnh, nhận ra hành trình tìm bản thân đang mở sang chương mới, bảo vệ mẹ ruột, đưa kẻ đe dọa ra ánh sáng và quan trọng nhất, giữ vững di sản mà lòng tham vừa toan dẫm đổ. Đêm Sài Gòn chớp đèn quét ngang sông, như mạch máu lấp lánh dẫn cô về phía trước, vào trận chiến giữa máu mù và phản bội, nơi niềm tin sẽ lại được thử bằng lửa. Gió lạnh cao nguyên ràn rạt quất qua đồi thông Pren, làm tấm biểu ngữ Team Building Heritage 2025 phần phật như buồm no gió. Sau 48 giờ căng thẳng truy lùng Trần Bảo Quỳnh ở Sài Gòn, ban lãnh đạo 2 tập đoàn vẫn giữ lịch dã ngoại Đà Lạt để trấn an nhân viên và giăng một chiếc lưới khác. Hơn 300 người ngồi kín ghế gỗ sân khấu giá chiến, nhưng Nguyễn Tố Lan chỉ nghe tiếng tim đập dồn. Trên cổ tay, chiếc vòng bạc ghép hoàn chỉnh cùng bùa ngọc trăm như rung theo nhịp núi rừng. Cô vừa trao trả hiện vật viết nu cho bà Trần Thùy Dương, còn vụ bắt Quỳnh giao hẳn cơ quan điều tra. Lẽ ra cô nên nhẹ lòng, song linh cảm dự báo bóng ma Trịnh Ánh Ngọc đâu đó quanh đây. Trời sập tối, hàng đuốc che soi con dốc vào khu lều chữ A. Ban tổ chức thuê ekip sự kiện địa phương nhưng lẫn trong họ, Lan thoáng nhận ra dáng người mặc hoodie chùm sâu, nấp sau máy chiếu. Bước chân nhẹ, Lan len theo lối phụ định đến gần, nhưng trợ lý Phó Đức Hải chặn lại. Mắt quầng thâm sau đêm trắng, tạm gác truy vết. Nhiệm vụ chính đêm nay của em là thay anh phát biểu phần di sản truyền cảm hứng. Anh đưa micro, nửa đùa nửa thật. Lan đành cười, nuốt lời cảnh báo lại. Khi cô lên sân khấu, mùi gỗ thông ẩm quyện cùng khói củi bập bùng. Lan mở màn bằng chuyện chiếc vòng chia đôi, hành trình tìm mẹ và di sản Champa, rồi khép bằng thông điệp, giữ một mảnh gốc rễ khiến ta vững trước mọi cơn cuồng phong. Hàng trăm mắt kính lấp lánh dưới ánh đuốc tán thưởng. Trong rừng người, bóng áo hoodie biến mất. Tiệc buffet bày dài dưới mái hiên kính nhìn xuống thung lũng. Lan mang đĩa súp bí đỏ ra hiên, ngắm hàng đèn xe uốn trên đèo Mimosa. Minh Trạch sải bước tới, khoác blazer nâu vốn của anh lên vai cô. Anh cười nhẹ, hôm nay em nói hay lắm. Đội khảo cổ Đà Nẵng xin bản thảo rồi. Lan ngoảnh sang, chợt thấy chiếc ly pha lê anh cầm tỏa bọt sâm panh vàng đục, loại cốc tài cô chưa từng thử. Trạch trêu, nửa ly thôi, cho ấm. Cô nhấp, vị ngọt hơi chát. 5 phút sau, trăng lu mờ sau sương, ánh đuốc nhòe. Lan thấy đầu nặng, bụng nôn nao. Cô gượng bảo đi lấy áo ấm, bước vội về khu lều. Gai lạnh chạy dọc sống lưng khi bóng đèn bít mặt ép sát. Khăn tẩm thuốc chloroform bịt mũi. Mọi âm thanh chìm xuống đáy nước đục. Khoảnh khắc cuối, cô thấy vệt son đỏ nhòe trên mép khẩu trang kẻ lạ, sắc son ruby drama ngọc ưa chuộng. Lan tỉnh giữa phòng gỗ sập sệ, hành lang vọng tiếng mưa đập mái tôn.
Tay chân cô trói bằng dây thừng thô bên thân ai đó, Minh Trạch cũng thiếp mê. Trên bàn, camera mini chớp đèn đỏ, tiêu điểm hướng về chiếc giường rối. Lan cố lăn, dây cọ làm da rát bỏng. Cơn nóng trong người dâng vùn vụt, mắt hằn tia máu. Thuốc gì đó tăng nhiệt, tim đập loạn. Trạch khẽ rên, mi mắt giật. Có lẽ anh uống ly sâm panh thật, khác loại cô nếm. Cửa bật mở, Ngọc bước vào, khoác áo mưa đen, tóc xõa ướt, nụ cười kẻ chiến thắng. Cô đặt laptop, mở livestream nội bộ kèm hashtag phu nhân tổng giám đốc ngoại tình. Màn hình hiện sẵn ảnh ghép Lan ôm Trạch, đếm ngược giờ phát. Ngọc cúi sát, thuốc kích nhiệt đủ để hai người quấn lấy nhau. Lộ livestream, cổ đông sẽ nhấn chìm lê group. Cô rút dao cắt dây Trạch, níu anh gục lên Lan tạo thế ám muội. Tai Lan ù đặc, nhưng lý trí nhói buốt. Cô gồng, đạp ngã tripod, ống kính lệch. Ngọc quát, toan dựng lại. Nhưng Trạch bật dậy, bàn tay anh vô thức tìm bờ vai Lan. Da anh không lấm tấy đỏ. Anh nhìn thoáng xuống, sững sờ, chứng dị ứng thần kinh không bùng nốt. Trái lại lòng bàn tay mát dịu trên da cô đang hâm hấp sốt. Trong giây đó, các mảnh xếp hình dính chặt, chỉ Lan mới không gây dị ứng. Ngọc giương dao, Trạch chắn trước Lan. Cô ta chém sượt cánh tay anh. Máu gì? Anh ghì cổ tay Ngọc. Dao rơi. Lan gượng lết chạm bàn phím, dập tắt tín hiệu camera. Hải bất ngờ xuất hiện cùng hai vệ sĩ. Anh lần tín hiệu GPS vòng tay Lan gắn sẵn thiết bị cứu hộ. Vệ sĩ khống chế Ngọc trong còng nhựa. Ánh chớp lóe, mưa ảo ầm ầm trên mái, như dàn trống hạ màn. Ngọc bị giải ra sân lát đá. Nước mưa táp xóa son trôi phấn, để lộ vết sẹo phẫu thuật và đôi mắt trống rỗng. Cô khàn giọng cười, các người thắng lần này. Nhưng Lan vẫn chỉ là con gái nhặt ngoài chợ, không dòng giống gì giữ được đế chế. Hải hiến kế, chúng tôi sẽ để pháp luật trả lời. Đồng thời công bố giám định ADN của Lan với bà Dương, kết quả vừa có, trùng khớp tuyệt đối. Nụ cười Ngọc tắt hẳn. Bệnh xá khu resort bật đèn trắng. Lan sốt 39 độ, cơ thể run từng đợt. Trạch ngồi bên nắm tay. Bác sĩ tiêm hạ sốt, giải độc phenethylamine, chất kích thích nhiệt tim cao. Đêm trường, anh chườm khăn lau mồ hôi cho cô, mặc mưa quất cửa kính. Cứ 15 giây anh lại đưa mắt lên ra cổ tay mình. Trống trơn. Ký ức buổi mưa Sài Gòn và cuộc đời lạc lối giữa hai gương mặt nữ hiện rõ, một Lan thật, một Ngọc giả. 3 giờ sáng, Lan lịm mơ màng, tay siết ngón anh, em không sao, mạch em nghe rõ đây. Trạch bật cười khàn, nỗi nhẹ nhõm chảy ấm lồng ngực. Anh tự nhủ nhiều tháng qua anh lạc quỹ đạo chỉ vì chạy theo ảo ảnh an toàn. Để rồi chính sự liều lĩnh của cô gái ôm anh dưới mưa lại là điểm tựa. Anh hôn lên trán cô, làn da nóng nhưng không hề đẩy anh vào cơn dị ứng. Dứt khoát chứng minh ai mới thực sự hòa hợp. Khi Lan tỉnh hẳn lúc bình minh, cô thấy anh ngủ gục bên giường, tay gối đầu cô, vết cắt cánh tay băng trắng. Ngoài cửa sổ, sương mờ phủ mặt hồ Xuân Hương, hừng đỏ rẽ mây tím. Lan nhớ lại đêm tai nạn mô tô cách 1 năm. Cũng tại cao nguyên này, vòng tròn định mệnh giờ khép. Cô khẽ lay anh dậy, giọng khàn, em nợ anh lời cảm ơn vì dạy em dũng khí đi tìm bản thân. Anh đáp khẽ, không, chính em dạy anh cách sống thật với trái tim. Hải bước vào, nét mặt giãn may. Ngọc đã chuyển Sài Gòn, giao công an. Cô ta đối mặt 6 tội danh, từ lừa đảo đến tấn công. Quỳnh sáng nay bị bắt ở cửa khẩu Mộc Bài. Tượng Vishnu thu hồi nguyên vẹn. Anh đặt túi vải lên bàn, vòng chìa khóa của Ngọc, trong đó nhét thẻ nhớ Microsoft. Camera cabin ghi cô ta nhận tiền chuyển khoản từ Quỳnh để dàn scandal. Đổi lại phiếu xuất hiện vật đá làm giả. Mối liên minh giữa lòng ghen và tham tiền đến đây đứt mạch. Lan mở túi, lấy ra chiếc băng đô trẻ em viền gen. Bên gắn thẻ tên kim loại Lan Anh ố xỉn. Hải giải thích, tìm trong vali Ngọc. Chắc cô ta lấy từ kho Lưu Trường Sơn. Tên này trùng hồ sơ trẻ mất tích năm 1998, chính là em. Thêm một mảnh ghép khắc sâu huyết thống. Lan siết băng đô, lòng dậy quyết tâm công bố thân phận con gái bà Dương khi về lại thành phố, không chỉ để hàn gắn gia đình,
mà còn khóa đường quay lại của Quỳnh. Hoàng hôn hôm đó, cả đoàn Bắc dàn stage đơn giản bên bờ đập nước suối vàng, ghi hình thông điệp nguồn cội là kho báu truyền thông nội bộ. Lan khoác áo len trắng, mái tóc chớm ướt ánh chiều, mắt vẫn đỏ mệt nhưng sáng. Khi camera quay, cô kể chuyện sợi DNA gắn tên người vào đất mẹ, về những lầm lạc do sợ hãi và tham vọng, về việc nhặt lại từng mảnh xưa cũ để dựng tương lai. Gió mang hương thông, ánh nắng hắt bóc vàng trên bùa ngọc trăm nơi cổ cô, phản chiếu xuống làn nước thành một dải lân tinh kéo dài, giống hệt con đường cô sẽ bước, chưa chắc phẳng phiu, nhưng rực rỡ bằng sự thật. Phía sau máy quay, Minh Trạch lặng nhìn, đôi tay bỏ túi quần che sẹo vừa khâu. Anh hiểu khoảnh khắc nàng cất lời cũng là lúc mình đoạn tuyệt dĩ vãng dị ứng, để đón nhận đời sống mới đặt nền trên niềm tin. Khi tiếng vỗ tay dội vang theo dốc thông, Trạch bước tới, nắm tay Lan, hướng mặt về thành phố xa mở dưới tầng mây. Ở đó, một phiên tòa chờ Ngọc, một buồng giam chờ Quỳnh, và một lễ công nhận huyết thống chờ Lan. Nhưng ngay lúc này, tia nắng cuối cùng vỡ trên mặt hồ, in hai bóng người sát nhau, không còn ảo ảnh lẫn dị ứng nào chia cắt. Từ rừng già vọng tiếng chim lạ, thanh âm báo hiệu bình minh của cánh rừng sau bão. Ở ngưỡng cửa chương mới, Lan hít sâu, mỉm cười. Trận chiến vì di sản và danh phận chưa kết thúc, song cô đã nắm chìa khóa lớn nhất, chiếc vòng ghép trọn. Chứng cứ không lời rằng máu mù cũng giống di sản, càng vùi sâu, càng rực sáng khi được đào lên bằng lòng trung thực và lòng dũng cảm. Sương đêm trùng xuống, quay lấy hai con người bước xuống khỏi sân khấu dã chiến, hòa vào con đường đất đỏ dẫn về thành phố, về một phiên khởi đầu mới cho sự thật. Tầng 40 tòa nhà Lê Group sáng rực ánh đèn trắng, phản chiếu lên mặt kính mưa Sài Gòn hạt dày như sương. Những hàng ghế da đen xếp chặt phòng họp hội đồng quản trị. Tin nhắn khẩn từ Minh Trạch cuộn qua điện thoại từng cổ đông, xác nhận thân phận phu nhân, khẩn cấp. Bên ngoài cửa, báo chí chen nhau, mùi áo mưa nhựa loang lổ hành lang đá. Nguyễn Tố Lan đứng sau cánh gỗ gụ, lòng bàn tay ươn mồ hôi. Trên cổ cô, vòng bạc ghép hoàn chỉnh với bùa ngọc trăm được che bằng dải khăn lụa tím, quà bà Trần Thùy Dương gửi sáng nay cùng lời nhắn con cứ vững lòng. Kế bên, Phó Đức Hải giữ hộp hồ sơ kẹp niêm sáp đỏ, kết quả ADN Lan, bà Dương, giấy chứng sinh Lan Anh và chứng cứ chuyển tiền của Trần Bảo Quỳnh. Hai cảnh sát kinh tế đi kèm, áo sơ mi thấm ướt nước mưa. Nhưng nhân vật Lan mong gặp nhất lại chưa đến, người bà ngoại từng ôm cô qua 5 tháng đói nghèo. Tiếng gõ búa khai mạc vang, Minh Trạch bước lên bục. Vết cắt trên tay đã khâu 8 mũi, vùng da quanh băng trắng vẫn sưng. Anh giới thiệu, buổi tái xác nhận vai trò phu nhân tổng giám đốc. Gần cuối câu, cánh cửa phụ bật mở. Một cụ bà khóm người trong áo dài nâu sồng, tóc bạc búi, tay run ôm chiếc cặp vải khâu vá. Lan nín thở. Cụ là bà ngoại Đào Thị Ân, người đã bán thúng khoai cuối cùng lo viện phí khi Lan sốt bại cách đây 10 năm. Cụ Ân tiến tới, kính lão mở hơi. Những ánh mắt kinh ngạc bủa vây nhưng cụ đứng thẳng, rút xấp giấy ố vàng kẹp ni lông. Tôi rào lại bản gốc đăng ký kết hôn của cháu Lan với cậu Minh Trạch, ký ngày 4 tháng 9 năm 2024, tại phường Bến Nghé. Tôi cất giữ suốt vì sợ người ta tráo bản photo. Giọng cụ lạc nhưng rõ. Lan ứa nước mắt, hóa ra chính cụ nhặt tờ giấy Trạch đánh rơi hôm cấp cứu. Giấu như bùa hộ mệnh khỏi thế lực cô chẳng hề biết. Luật sư trưởng Lê Group nhận bản gốc, soi con dấu nổi. Chữ ký Lan in mực xanh nhạt, cạnh chữ ký Trạch bằng bút máy Mont Blanc. Máy soi tia cực tím xác thực giấy thật. Ồn ào dấy lên hàng ghế sau, vài cổ đông từng ủng hộ Trịnh Ánh Ngọc xì xào chịu thua rồi. Hải trao thêm phong bì ADN. Kết quả trùng khớp dòng mẹ con 99,98% giữa Lan và bà Dương. Hai bằng chứng khóa chặt mọi ngả đảo ngược. Lan bước lên, giọng run nhưng vững. Tôi xin lỗi vì sự im lặng khiến quý vị hoang mang. Từ hôm nay, tôi khẳng định danh phận, nhưng không đòi ghế quyền lực. Tôi chọn bảo tàng di sản, không hội đồng cổ phần. Lời cô dội vào không gian kính, đơn sơ nhưng đủ sức gạt tham vọng lởn vởn. Giữa lúc không khí vừa hạ nhiệt, Phó Tổng Tài chính đứng dậy, chia bản Excel in vội,
Dự án phục chế tháp Chăm do bà Ngọc phụ trách thâm hụt 70 tỷ. Chứng từ mất. Cổ đông muốn biết trách nhiệm. Màn hình chiếu lên cột số đỏ. Tên Trịnh Ánh Ngọc nối với tài khoản giả tại Motor, Hải gửi Interpol phong tỏa sáng nay. Sắc mặt mấy ủy viên đổi màu. Họ vội chuyển câu hỏi sang Trạch, anh có kế hoạch vá ngân sách. Trạch bình tĩnh, tôi tạm ứng quỹ đầu tư cá nhân, kèm bảo đảm tài sản gia đình. Những người vốn ngờ vực thấy anh đặt bút ký bảo lãnh ngay lập tức, càng không thể phủ nhận quyết tâm. Cụ Ân cất tiếng, mạng người không bằng tiền. Nhưng nếu tiền vô đạo thì mất mạng như chơi. Tôi đã thấy rồi. Cụ kể hôm tai nạn mô tô Đà Lạt. Cụ chứng kiến Ngọc giả khóc bên cáng cứu thương. Rồi bí mật dúi cho y tá phong bì nhờ lập bệnh án thai giả. Tất cả ghi âm trong con chip cụ giữ. File âm thanh vang khắp loa. Giọng Ngọc dứt khoát phải ghi thai 3 tháng để chiếm lòng cổ đông. Nỗi phẫn nộ lan như cơn giông. Chuông báo an ninh reo. Đội điều tra báo về. Quỳnh khai tại trại tạm giam rằng cô ta đã chuyển 30 tỷ cho Ngọc nhờ gian cảnh scandal ở resort, đồng thời hứa sang nhượng 15% cổ phần Trường Sơn nếu Ngọc đưa bà Dương sớm an nghỉ. Phiên bản trùng khớp lời khai sinh, kẻ tháo bu lông chậu hoa sứ. Những nút tội chính thức gài lại thành dây thòng lọng. Buổi họp kéo dài 4 giờ. Khi búa đóng phiên, Lan dìu bà ngoại ra hành lang. Cụ Ân cầm tay cháu, ngoại giữ lời hứa với má con, bảo vệ con tới khi có gia đình. Nay xong rồi, ngoại về quê trồng rau. Lan òa khóc, ôm lấy thân hình run và nặng mùi cao sao vàng. Bà Dương đứng đợi, đôi mắt thâm quầng nhưng sáng. Bà đặt tay lên vai cụ Ân, chị nuôi con tôi 27 năm. Giờ để tôi đền ơn. Chúng ta là một nhà. Chiều muộn, Lan rời cao ốc. Trời bớt mưa. Trạch lái chiếc Mazda cũ Lan từng đi làm tạp vụ năm nào. Nàng nặng mùi da cũ nhưng ấm áp lạ. Anh bảo, anh sợ chính mình giàu quá. Quên giá trị lúc em cứu anh. Đi chiếc này, anh nhớ ngày đêm mưa đầu tiên. Cả hai cười. Xe dừng trước quán bún bò bà Lê Kim Liên đang sửa lại biển hiệu, bún bò và bảo tàng ký ức. Lan xuống xe, ôm chầm mẹ nuôi. Tấm biển vẽ chén bún và logo di sản Champa, ý tưởng Lan đề nghị, biến quán thành điểm quyên góp nhỏ cho quỹ học bổng trẻ đường phố. Mẹ nuôi nói, mẹ tưởng mất con. Giờ mẹ thấy con có 2 người mẹ. Mẹ an lòng. Tối, Lan và Trạch về căn hộ chung cư cao cấp lần đầu không có bóng Ngọc giả. Đồ trang trí đơn giản, tranh màu nước đồi chè, bình gốm chu đậu và khung ảnh ngày cưới lấm lem vì bão mưa. Trạch ngồi xuống ghế ban công, đưa Lan phong thư, đơn ly hôn em nộp cách đây 8 tháng đã bị tòa treo vì thiếu xác nhận chồng. Anh chưa bao giờ ký. Em còn muốn gửi lại không? Lan cầm, xé đôi, thả mảnh giấy vào gió. Những mảnh vụn trắng tung lên, lẫn vào ánh đèn đường li ti. Cô quay vào, khẽ nói, hôm nay em tuyên bố từ chối quyền cổ đông. Không phải trốn trách nhiệm, mà em muốn tự đứng. Em nguyện quản quỹ bảo tàng, gìn giữ những mảnh vỡ xứ sở. Trạch gật, anh sẽ đứng sau. Không danh nghĩa, chỉ hành động. Hơi ấm lan qua khoảng cách ngắn. Da anh vẫn yên, không dị ứng, như dấu đóng cuối cùng cho định mệnh. Đêm, Lan ngồi một mình tại bàn gỗ. Ánh laptop hắt lên mắt nâu. Cô mở thư mục sĩ quan điều tra gửi, sơ đồ mạng lưới Ngọc, Quỳnh, 2 cổ đông tham nhũng vẫn chưa lộ mặt. Góc màn hình còn file ghi nợ quỹ phục chế 70 tỷ. Giai đoạn kế tiếp sẽ là lần ngược dòng tiền. Không hề êm ả. Cô mở bản đề án block trên camera từng vạch ở chapter 4. Thêm mục truy vết di sản bị thất thoát. Điện thoại sáng lên, tin nhắn Phó Đức Hải kho cơ quan thi hành án nhận được đơn luật sư Ngọc muốn dàn xếp, đổi lấy giảm tội. Cô ta đòi đưa ra xếp lớn. Trái tim Lan co lại, kẻ giấu mặt mới là con rắn cuối. Cô gõ trả lời, chấp nhận, thu bằng chứng, giữ kín ký ức nạn nhân. Cửa sổ bật gió, sấm rền xa cuối chân trời. Lan nhớ lời cụ Ân, trời có sấm cũng để gieo mưa. Mưa gột đất mới nở mầm. Cô khép máy, đứng ra ban công nhìn dải đèn xa lộ đỏ kéo dài xuyên màn đêm. Sài Gòn tráng lệ và căng thẳng. Y hệt đường chỉ bùa ngọc trên cổ cô, mong manh nhưng không đứt. Sau lưng, Trạch khoác áo choàng, khẽ hỏi, sắp có bão.
Lan mỉm cười, có, nhưng em đã học cách nương theo gió. Ngoài kia, đèn cảng cát lái quét một vệt trắng lên mây đen, như ngòi bút vạch mở trang giấy. Chặng đường kế tiếp sẽ là cuộc chiến tài chính, pháp lý phức tạp. Nhưng với nền tảng là sự thật, Lan tin mình giữ vững di sản và lương tâm, như giữ sợi vòng bạc ghép trọn trên cổ, một mảnh gốc rễ vừa được trả về đúng đất. Và ở đâu đó, tháp trăm cổ vẫn chờ ánh rạng đông, chờ bàn tay yêu thương phục chế, như chính cuộc đời cô vừa lật sang trang không còn giả danh, chỉ còn nốt nhạc chân thành vang lên, gọi mời ngày mới. Nắng sớm rọi qua dãy cửa chớp bạc của trụ sở cảnh sát kinh tế, hắt ánh xước lên nền gạch xám. Nguyễn Tố Lan cùng Phó Đức Hải đứng chờ bên ngoài phòng thẩm vấn số 3, nơi Trịnh Ái Ngọc đang ký biên bản nhận tội. Mùi cà phê đen pha gấp quyện hơi giấy ẩm, nhưng Lan chỉ nghe vị đắng của căng thẳng. Sau một đêm tạm giam, Ngọc đồng ý khai sếp lớn đã điều khiển mọi kế hoạch thao túng cổ phần và biển thủ quỹ phục chế, đổi lấy đề nghị giảm án. Cửa thép bật mở. Ngọc xuất hiện trong bộ đồ tạm giam màu be, gương mặt để trần lộ hẳn vết phấn che sẹo trước đây. Ánh mắt cô ta quét qua Lan rồi dừng ở Minh Trạch, đang ngồi ghế cuối hành lang. Chất giọng khàn vang lên, vừa tức tưởi vừa cay độc. Tôi gặp luật sư xong rồi, nhưng trước khi ký biên bản, tôi muốn nói riêng với anh một câu. Cảnh sát cho phép. Họ bước vào buồng kính một chiều. Lan và Hải chỉ còn thấy cử động từ ngoài. Ngọc cúi thấp, thì thào. Trạch lặng, bàn tay trên gối siết mạnh. Khi anh ngẩng lên, nỗi kinh ngạc pha đau đớn dội vào tấm kính. Ngọc đặt lên bàn mảnh giấy ghi duy nhất dòng lệnh chuyển khoản 70 tỷ chi từ tiểu khoản quỹ bảo tồn sang công ty vỏ bọc P. Capital người nhận mang họ Vinh. Chữ ký số thuộc Phó Chủ tịch thứ nhất Lê Group, Phan Quốc Vinh. 2 giờ sau, cuộc họp khẩn diễn ra tại phòng điều hành khối tài chính tầng 25. Trạch, Hải, Lan và đại diện thanh tra ngân hàng rà soát đường tiền. Mỗi con số phóng to trên màn hình LED nhói vào niềm tin đã lung lay của tập đoàn 70 tỷ chu du qua 3 công ty giấy, quay lại để mua cổ phần chính Lê Group, nâng tỷ lệ sở hữu của Vinh lên sát ngưỡng chi phối. Vinh, người từng dìu Trạch khi anh kế nhiệm, hóa ra đứng sau kế hoạch dùng Ngọc dựng bầu giả, tạo khủng hoảng giá cổ phiếu, rồi âm thầm thâu tóm. Lan lật hồ sơ dòng tiền và thoáng dùng mình, phiếu chuyển thứ nhất trùng ngày tai nạn mô tô của vợ chồng cô ở đèo Bảo Lộc. Khi máu lan truyền cho Trạch trong phòng mổ, ai đó đã rút máu tài chính khỏi công ty. Mối liên kết khiến gáy cô lạnh buốt. Cô khẽ gõ bút lên bàn, nếu anh Vinh ra tay lần đó, khó tin là sự cố mô tô đơn thuần trượt bánh. Cả phòng lặng đi. Hải xin ghi biên bản, lập tổ điều tra tai nạn năm trước với giả thiết cố ý sát hại. Chiều, cảnh sát ập đến biệt thự ven sông của Phan Quốc Vinh ở Thảo Điền. Lan cùng đội kiểm kê hiện vật đi theo vì hồ sơ nặc danh báo nhà Vinh cất giấu cổ vật thật, thay bằng bản sao đưa cho quỹ. Toàn bộ ngôi nhà ốp gỗ mun, gương pha lê, camera chằng chịt. Cánh cửa hầm rượu mở, khói lạnh nitô tràn ra. Trong khoang hầm, tượng Vishnu thứ hai nằm trên kệ thép, bản gốc thất lạc được tìm thấy bên Quỳnh Trì là giả. Lan soi đèn, vân đá sa thạch phản chiếu màu nâu hồng đặc trưng vùng Mỹ Sơn. Hoa văn lá lúa rõ nét, không phải sơn khảo cổ. Cô run tay chạm thịt tím tái hiểu, toàn bộ kế hoạch phục chế chỉ để hoán đổi hiện vật thật sang bộ sưu tập tư nhân. Đúng lúc ấy, còi báo động nội khu rú inh. Vinh đã kích hoạt hệ thống phá hủy dữ liệu. Trần nhà tự động phun lớp bọt hóa chất trắng phủ kín kệ, tràn như tuyết. Hải quát kỹ thuật gỡ cáp nguồn, nhưng camera ẩn tiếp tục quay. Lan lao tới phủ áo lên tượng Vishnu, ôm chặt. Hóa chất ăn mòn bề mặt sa thạch, bốc mùi clo. Sơ mi Lan cháy loang. Trạch kéo cô lùi, che lưng. Kỹ thuật viên cắt điện chính, âm thanh tắt ngột. Lan hò sặc, nhìn tượng hàn vệt mùn nhỏ xíu, đủ làm mất giá trị lịch sử nếu kéo dài thêm phút. Cô quặn lòng, thấy tội đồ trống không nổi cám dỗ sẽ phun axit lên cả di sản dân tộc. Vinh bị bắt ở tầng hầm giữ xe, đang phá két di động. Trước ống kính, ông ta bình thản như chủ nhân dạo chơi. Khi cảnh sát đọc lệnh, Vinh chỉ nhếch mép, khởi nghiệp bảo tồn phải máu liều. Tôi chỉ đi trước thời cuộc. Lan nhìn ông ta,
Nghĩ tới bà Dương thà bán đi quyền lực để tìm con. Giữa hai thế hệ, một người giữ lại gốc rễ, kẻ kia xé rễ giành ngọn. Đêm, tại nhà tạm, Ngọc đối mặt Vinh. Ông ta lạnh lùng, cô tệ quá. Mới giam vài ngày đã khai. Ngọc cười méo, tôi đấu không nổi vì ông cắt tiền. Ông không giữ lời bảo vệ tôi. Vinh hừ khẽ. Nhưng khi Ngọc rút điện thoại bật đoạn ghi âm Vinh dàn xếp tai nạn mô tô, ông ta tái nhợt. Hải chớp cơ hội. Thỏa thuận, giảm nhẹ khung hình Ngọc đổi lấy toàn bộ email, tài khoản ngoại. Ngọc đồng ý. Lần đầu rườm lệ, không phải ăn năn, mà vì nhận ra con bài dự phòng cuối cùng đã dùng xong. Sáng sớm, Lan đến bệnh viện thăm Trạch bằng vết bỏng nhẹ do cứu tượng. Anh cười trấn, chỉ đổi vài lớp da lấy nguyên vẹn trăm lớp lịch sử. Hai người ngồi bên cửa kính. Ánh mặt trời đầu ngày hắt lên tòa nhà Bitexco xa mở. Lan kể chuyện tượng viết nu thật đã chuyển kho bảo tàng lịch sử. Phần mảnh vụn cô giữ để nghiên cứu tái phục chế. Trạch trầm ngâm, anh không ngờ người anh tin nhất là chú Vinh. Nhưng nhờ vậy anh hiểu sức mạnh của lằn danh đúng, sai khi tiền và di sản chồng chéo. Điện thoại Lan reo. Tin nhắn báo cáo điều tra tai nạn mô tô 1 năm trước, xe Trạch bị cắt đường ống phanh. Giấu mài giống dụng cụ trong xưởng dịch vụ thuộc công ty con do Phan Quốc Vinh phụ trách. Lồng ngực Lan xe thắt. Ký ức đêm đèo và lửa bùng tái hiện. Cô nâng mắt, thấy lệ lấp lánh trong khóe Trạch. Anh cố nở nụ cười nhẹ nhưng run. Lan nắm tay anh, nói khẽ, sự thật đau cỡ nào vẫn là thuốc tốt. Chiều, bà Dương chủ trì họp báo cùng Viện Bảo tồn. Công khai phục chế tượng bị hủy một phần bởi hóa chất. Lan bước lên bục, trình bày kế hoạch dùng laser vi điểm khôi phục đường nét sa thạch, thậm chí tái tạo phần tổn hại thành sẹo chân thật, nhắc nhở hậu thế về tội phá hoại. Bà Dương tặng Lan nhẫn lá lúa phiên bản mới, khắc câu di sản kiên cường trong gió. Ẩn dưới ánh flash, cụ Ân ngồi ghế hàng đầu, mỉm cười mãn nguyện. Đêm, thành phố chìm trong ánh đèn vàng. Phố đi bộ Nguyễn Huệ đông nghịt. Trên màn hình LED khổng lồ chiếu đoạn phim ngắn của quỹ di sản, cảnh Lan lau bụi tượng, tay đeo găng rách. Ánh đèn soi vết sưng đỏ, di sản và con người cùng kiên cường. Đám đông dừng lại xem, vỗ tay lác đác, rồi nhiều hơn. Như sóng nhỏ lan thành con nước lớn. Lan đứng ở mép quảng trường, mũ lưỡi chai che mắt, nhưng không giấu được nụ cười run xúc động. Trạch khoác áo đứng sau, hỏi khẽ, sẵn sàng cho phiên tòa. Lan gật. Nhiều nút thắt pháp lý chờ vén, từ cổ phần đến bảo hiểm mạng sống. Nhưng di sản đã về tay nhân dân. Với cô, đó mới là chiến thắng. Họ sánh bước xuống vỉa hè, luồn qua đám đông, để lại sau lưng tiếng nhạc nền video dội theo. Đèn đường hắt lên sợi vòng bạc ghép quanh cổ Lan, phản chiếu sắc xanh bùa ngọc, vệt sáng nhỏ nhưng bền. Như lời hứa với chính mình, sẽ bảo vệ gốc rễ, dẫu phải băng qua bao lòng tham lẫn phản bội. Phía bờ sông, gió đêm thổi mát, gợn nước thành dải bạc. Lan dừng, nhìn ánh trăng chênh lệch trên mặt nước. Trạch bóp nhẹ tay cô, hỏi, sau khi mọi thứ kết thúc, em muốn làm gì nhất? Lan đáp không do dự, mở kho lưu trữ mở cho sinh viên khảo cổ. Không phải để nhìn cổ vật trong tủ kính, mà cầm chạm, cảm nhận lịch sử đập dưới ngón tay. Trạch cười, anh ghi vào kế hoạch năm tới. Trên cầu Thủ Thiêm, đèn xe kéo chuối sáng như dòng thời gian. Xa xa, còi xà lan hú, nhắc nhở thành phố vẫn cuộn chảy, vô tình mà ấm. Như định mệnh đã an bài cho cô gái bình thường cứu một CEO giữa mưa. Họ bước đi, gác sau lưng bóng tối của âm mưu vừa sụp, hướng tới công cuộc hồi sinh vẻ đẹp thật, thứ không thể mua bằng quyền lực hay tiền, chỉ có thể bảo tồn bằng lòng can đảm và tình yêu không điều kiện. Đêm phủ màu cho lên khu bến container Bình Tân, nơi dãy đèn cao áp chập chờn soi những thùng thép xếp tầng như pháo đài bỏ hoang. Tiếng còi tàu vang xa, hòa tiếng chó sủa rít lẫn mùi nhớt nồng. Chiếc xe bọc thép chở phạm nhân vừa đỗ chưa kịp tắt máy, bỗng chớp lửa đạn nổ tóe ở bánh sau. Cảnh sát áp giải vội bung khiên, hô gọi tăng cường. Từ khe hở giữa hai container, ba bóng người mặc áo khoác nom như công nhân kho vận chạy đến, phun hơi cay mù trắng xóa. Trong khói đục, một giọng khàn quát, ưu tiên đưa ông Vinh ra.
Cách đó 2 dãy thùng. Phó Đức Hải ép người bên hông xe tải. Tay nắm khẩu bán tự động gom tín hiệu từ camera drone bay trên cao. Dòng dữ liệu hiện tên tài xế container giả mạo thuộc công ty con Trường Sơn Vinh vẫn còn người thò móng. Hải bấm bộ đàm, đội hộ biển, khóa lối Bắc. Mục tiêu định cướp phạm. Trong tai nghe Lan vang câu trả lời ngắn, lẫn tiếng gió lùa. Nguyễn Tố Lan ẩn mình phía cầu thang sắt, thở gấp, cổ họng vẫn đắng khói hóa chất từ đêm trước cứu tượng. Cô bóp chặt vòng bạc ghép, bên trong giấu chip định vị truyền sóng cho drone. Chỉ 3 giờ trước, cảnh sát nhận tin mật, tay chân Phan Quốc Vinh hối lộ quản giáo. Sắp vận chuyển ông ta dưới danh dẫn chứng đến đây đổi lấy tàu biển. Lan theo đoàn kiểm kê hiện vật vì sợ nhóm này thiêu luôn lô cổ vật thật còn cất trong kho. Nhưng bất ngờ hơn, xe chở Trần Bảo Quỳnh và Trịnh Ánh Ngọc cũng đổi hướng về bãi. Rõ ràng ai đó muốn dọn sạch nhân chứng. Tiếng lốp rít cạnh Lan. Cửa thùng container bật. 2 tên vác súng rút Quỳnh kéo đi. Quỳnh gào, tay bị còng, gót giày cào nền kéo kẹt. Tên hộ tống gằn giọng, thỏa thuận đổi tự do lấy câm miệng. Ngoan. Quỳnh vùng, đôi mắt sợ hãi pha căm phẫn. Ngay khi bị xốc qua góc tối, Lan lao ra, quật thanh sắt vào gáy tên sau. Hắn đổ gục. Quỳnh trợn mắt kinh ngạc. Lan kéo cô ẩn sau đống pallet, cắt còng bằng lưỡi cưa mini trong túi bảo hộ. Quỳnh run, tôi muốn sống. Ông ta bảo tôi chỉ cần cắn răng là thoát. Lan đáp khẽ, giờ cô phải nói hết. Tiếng máy cắt cửa sắt rít lên phía trước. Vinh bị lôi khỏi cũi thép. Trên tay văng chiếc còng móp. Ánh đèn flash từ drone quét xuống chỉ kịp thu hình ông ta leo lên xe bán tải. Hải bắn phát hiệu lệnh. Cảng cầu lửa sáng rực. Pháo sáng đỏ chùm mặt sông. Vinh hét lái xe sộc ga. Chiếc bán tải quay ngoặt, lao về cổng đông. Lan và Quỳnh chạy dọc con lối song song. Chân đập mặt xi măng. Tiếng đạn lộp bộp trúng vách. Cú phanh sắc làm thân xe hẫng. Đầu cổng, chiếc SUV chắn ngang. Đèn pha soi sáng 2 hình người. Minh Trạch cầm loa. Giọng vang, dừng xe. Vinh, anh càng chạy càng nặng tội. Bên cạnh, bà Trần Thùy Dương đứng kiên định. Áo mưa đen bay lật bật. Mái tóc điểm xương hắt ánh trắng. Vinh nhếch mép, rồ máy định tông. Tiếng kính vỡ choang. Bánh trước xẹp bẹp, Hải bắn trúng. Xe mất lái xoáy một vòng, mắc kẹt giữa 2 khung thép. Cảnh sát đặc nhiệm tràn tới khóa nòng. Lan kéo Quỳnh ra khỏi đường đạn, ngẩng nhìn mẹ ruột đối diện kẻ từng sai người giết bà bằng chậu hoa sứ. Bà Dương lặng nhìn Vinh, ánh mắt không còn cay đắng, chỉ trĩu niềm tiếc. Vinh bị bập còng, vẫn hậm hực. Cô tưởng lấp được hố tham bằng bảo tàng và con riêng sao? Thị trường không chờ lòng tốt. Bà Dương đáp nhỏ, người ta có thể mua mọi thứ, trừ di sản và tim người. Anh bán cả hai, nên trắng tay. Vinh trồm húc, nhưng bị dí xuống nắp capo. Vệt đèn xanh trên drone quét qua Lan, tín hiệu an ninh báo tất cả cửa kho niêm phong. Cổ vật an toàn. Cô thở dốc, mới nhận Quỳnh vẫn run. Quỳnh buột miệng, chị nghĩ mẹ tha thứ em được không? Lan nhìn cô, người vì sợ mất quyền thừa kế mà suýt giết mẹ. Ánh pháo sáng đỏ rọi gương mặt Quỳnh, ướt mưa, lem lớp tô vẽ tham vọng. Lan nói, tha hay không, mẹ sẽ nghe sự thật. Còn cơ hội hay không, phụ thuộc vào cô. Quỳnh gục đầu. Trong lều cứu thương dã chiến, Trịnh Ánh Ngọc ngồi bó bột tay, lặng quan sát. Cô ta mất hết son phấn, giống hệt con búp bê bị tháo rời. Khi Lan ghé, Ngọc cười lặng, tôi từng nghĩ lấy nhan sắc giống cô là đủ chiếm đời cô. Hóa ra, người ta nhớ trái tim, không nhớ mặt. Thua rồi. Lan không đáp, chỉ đặt bên cạnh hộp thuốc an thần bác sĩ kê, rồi rời đi. Mưa tạnh dần, luồng gió sông thổi mát, đưa mùi nước lẫn dầu xe. Trạch bước đến, khoác áo cứu hỏa lên vai Lan. Anh khẽ, anh tưởng mất em lần nữa. Lan dựa vào ngực anh, nghe nhịp tim bình ổn. Bên kia, bà Dương tới, vòng tay choàng con gái. Lần đầu kể từ khi sum họp, 3 người đứng cạnh nhau, ngoại ân từ xe cứu thương bước ra. Chống gậy, mắt bóng nước. Bà Dương nắm tay cụ,
Chị mang trái tim gia đình tôi sống suốt bao năm. Để tôi trả lại. Cụ Ân mỉm cười, giữ lấy. Tôi già rồi. Tiếng còi cứu hỏa xa dần. Bến container chìm dần vào im ắng. Hải ghé tai Lan, hồ sơ hoàn tất. Ngày mai áp giải Vinh, Quỳnh, Ngọc đến tòa sơ thẩm. Em nên chuẩn bị bài phát biểu nạn nhân. Lan gật, nhưng tâm trí khựng lại khi Quỳnh gọi khẽ, Lan ơi. Cô quay, bắt gặp cuốn sổ bìa tím Quỳnh rúi. Trang đầu ghi nét chữ run, nhật ký con nuôi Trường Sơn. Quỳnh thì thào, có tên tay trong nữa. Đừng để họ chôn di sản xuống đất. Lan ôm cuốn sổ, cảm nhận trang giấy sần sùi như da tượng cổ. Mỗi lời thú tội, mỗi dòng nước mắt trên giấy là mảnh chứng cứ vén mặt những cổ đông tham ô khác chưa lộ. Cô ngước lên bầu trời. Mây xám rút, lộ dài sao lấp lánh. Trận chiến cổ vật ngỡ kết thúc lại vừa mở màn phiên khởi mới, lộ trình buộc thế lực ngầm gỡ bàn tay khỏi kho báu dân tộc. Bùa ngọc trên cổ lay nhẹ, chạm khẽ da chạch khi anh cúi kiểm màn hình dẫn đường, như tán đồng lời thề im lặng, phải bảo vệ đến cùng gốc rễ vô giá ấy, kể cả khi đường tới bình minh phải băng thêm một trận lửa khác. Mưa rào quét dọc đại lộ Lê Duẩn, hắt ánh xanh đèn còi cứu hỏa lên mặt kính bảo tàng Champa. Bên trong, vòi phun nước vừa dập đám cháy sơ sinh ở tủ laser, hơi ẩm nặng mùi khói. Nguyễn Tố Lan, áo khoác dính lấm bọt, chạy băng qua hành lang tràn ánh đèn khẩn cấp. Nhưng tượng viết nu gốc vẫn an toàn dưới lồng kính mới, chỉ vệt muội đen lấm tấm như sẹo chiến binh. Lan khựng lại, thở dốc, và hiểu kẻ đốt bảo tàng không nhằm hủy di sản, hắn muốn giật tung dây thần kinh kiên nhẫn cuối cùng của cô. Tiếng chân giày vang sau lưng. Phó Đức Hải đưa cho Lan chiếc giày lao động bám bọt hóa chất, vừa được thu ở hiện trường hỏa hoạn. Mặt đế dính hạt gỗ tí hon, loại lát sàn riêng của khu K2, nơi chỉ có một công ty thuê kho, cổ đông thứ ba từng giấu mặt suốt vụ án. Bà Đinh Kim Thoa. Hải thì thầm, Thoa là mắt xích cuối bưng bít tiền hối lộ sang Motor. Giờ ta có dấu chân, có DNA. Lan gật, ánh mắt sáng yên tĩnh như lưỡi dao giấu trong vỏ. 36 giờ sau, phiên tòa sơ thẩm mở tại Tòa án Nhân dân thành phố. Hàng ghế ghép chật kín ống kính truyền hình. Trên băng ghế bị cáo, Phan Quốc Vinh lặng lẽ, Trịnh Ánh Ngọc bặm môi, Trần Bảo Quỳnh run tay sờ sườn. Và ở hàng ghế sau cùng, bà Đinh Kim Thoa thở gấp khi công tố viên đọc lệnh bắt vừa ban sáng. Tòa án dựng mô hình dòng tiền ảo. Mũi tên đỏ chỉ thẳng Thoa, kẻ rót vốn cho Vinh đổi lại cổ vật thật. Khi đến lượt nhân chứng Lan, cô đứng trước hàng micro, bàn tay không hề run. Cô kể lại cú đi làm muộn dẫn tới một mạng người được cứu và cuộc điều tra dai dẳng giữa tham vọng và niềm tin. Cô kết thúc bằng câu, cổ vật có thể sứt mẻ, nhưng lịch sử không cháy hết khi con người đứng chắn phía trước. Trần Bảo Quỳnh òa khóc, xin đọc lời khai bổ sung. Cô ta tố cáo Thoa là người đưa vali tiền thúc ép Quỳnh thuê xã hội đen giết bà Dương, đổi cổ phiếu kế thừa. Trong khán phòng, tiếng xì xào lắng dần thành im phăng phắc. Ánh mắt bà Dương đọng nước, nhưng hiền hòa khi nhìn con nuôi nhận tội. Hội đồng xét xử tuyên Phan Quốc Vinh 19 năm tù tịch thu toàn bộ tài sản do buôn lậu cổ vật. Trịnh Ánh Ngọc 11 năm vì lừa đảo, cố ý gây thương tích. Trần Bảo Quỳnh 5 năm cải tạo không giam giữ kèm lao động bảo tồn di sản. Đinh Kim Thoa 16 năm vì đồng phạm và hủy hoại tài sản văn hóa. Bản án vừa dứt, trời đổ mưa xối qua giếng trời tòa án, như rửa trôi mùi ngột ngạt. Nửa tháng trôi, gió Lào thổi hanh khô suốt dãy tam quan chùa Thiên Sinh ở rìa cố đô Huế. Sân chùa trống, hàng sư giả lom khom kê giàn giáo, chuông đồng rung khẽ. Buổi lễ khởi động dự án phục chế chùa cổ chính thức cử hành. Trên bệ đá sân, tượng viết nu sau khi được xử lý laser tỏa ánh màu cát ấm, đứng cạnh bản đồ bảo tồn ba miền. Đài truyền hình dàn máy trước cột cờ. Và lần đầu, Lan xuất hiện không áo blue, cô diện áo dài trắng giản dị, tóc kẹp châm lá lúa. Lê Minh Trạch bước lên, cởi micro cải áo, quay về phía Lan và ống kính cùng lúc. Anh trầm giọng, tôi muốn công khai hai điều. Thứ nhất, chứng dị ứng da thần kinh của tôi đã biến mất vĩnh viễn, minh chứng rõ nhất là giờ đây. Giữa trời nắng như thiêu,
tôi có thể nắm tay vợ. Anh nắm tay Lan, giơ cao. Cổ tay anh mịn, không vết ban. Khán giả vỗ tay rào rào. Thứ hai, anh tiếp, quỹ di sản này sẽ đồng chủ tịch bởi người phụ nữ cứu tôi và cứu cả di sản dân tộc, Nguyễn Tố Lan. Lan nhận micro, mắt như hồ sâu. Không đọc diễn văn soạn sẵn. Cô kể câu chuyện bùa ngọc chia đôi này ghép trọn. Câu chuyện bàn tay nhân loại từng đập vỡ bia đá nhưng cũng chính bàn tay ấy dựng lại tượng thần qua nghìn năm. Cô kết, di sản lớn nhất không nằm trong đá, mà nằm trong lòng tin. Khi tin tưởng nhau, chúng ta chữa lành lẫn nhau giỏi hơn mọi loại thuốc. Tiếng vỗ tay rắn chắc vọng khắp sân chùa, hòa tiếng chuông cầu nguyện ngân dài. Bà Trần Thùy Dương tiến lên đặt vòng nguyệt quế lá chanh lên cổ Lan. Nụ cười mẹ hiền không gợn bóng do dự. Cụ Đào Thị Ân đứng cạnh, bàn tay ra mồi run run chạm vai cháu gái. Phó Đức Hải lùi một góc, giơ máy quay cầm tay ghi khoảnh khắc, rồi quay lưng lau trộm giọt mồ hôi nóng trên khóe mắt. Hoàng hôn, thuyền rồng chở khách mời xuôi sông Hương. Đuốc tre phản chiếu đôi bờ tím hồng. Lan đứng mũi thuyền, gió lùa tà áo phấp phới. Trạch đặt tay lên hoa sen khắc gỗ lan can. Anh thì thầm, ngày đầu em gõ vỡ kính xe anh chưa kịp cảm ơn. Giờ anh hỏi, em chịu để anh chọn đời học cách cảm ơn chứ? Lan cười khẽ, gật nhẹ và tựa đầu lên vai chồng. Không cần lời cầu hôn thứ hai, lời hứa đã ký trong mạng máu ngày mưa, nay đóng dấu bằng nắng xứ Huế. Bên kia bờ, tiếng trẻ con hua đèn hoa đăng vọng lại. Nhóm sinh viên khảo cổ đầu tiên, hương học bổng Quỹ Lan, mặc áo đồng phục in lá lúa, thắp nến quanh hố khai quật nhỏ. Ánh lửa điểm trên từng trán lấm tấm mồ hôi và háo hức của tuổi trẻ. Tố Lan thấy bản thân như xoay kính vạn hoa, hình ảnh cô ngày ấy quét sành. Cô năm ngoái mất trí. Cô đêm xuống container. Tất cả gộp thành một sợi chỉ dẫn về chính khoảnh khắc này, khoảnh khắc gốc rễ đã bám sâu và nở lộc. 3 năm sau, Viện Champa khánh thành khu trưng bày mở. Du khách mang găng cốt tông xem gần, thậm chí lắng tai nghe cảm biến âm thanh mô phỏng tiếng đục đá nghìn năm. Ở lối ra đắp phù điêu lá lúa, dòng chữ bằng đồng, lòng tin là bảo vật quý nhất. Dưới dòng chữ, đôi khi người ta bắt gặp nữ giám đốc bảo tàng lặng lẽ lau bụi. Mái tóc cô chớm chút sợi bạc đầu tiên, nhưng sống lưng vẫn thẳng. Và trên cổ, bùa ngọc tram xanh thẫm không phai màu. Ngày khai giảng học kỳ, Lan mời học sinh vùng lũ Quảng Trị đến tham quan. Một cậu bé dại dột hỏi, cô có sợ kẻ xấu lại đốt bảo tàng không? Lan quỳ xuống, dí ngón tay lên tim cậu, khi cháu ké góp vào đây một hạt cát lòng tin. Kẻ xấu không đủ gió đốt được đâu. Cậu bé cười toe. Trên ban công tầng 2, Minh Trạch tựa lan can, nắm 2 tập hồ sơ mới, dự án phục chế tháp Chăm kết hợp du lịch cộng đồng cho người Chăm sống quanh khu đền. Anh biết con đường kinh doanh phía trước vẫn gai góc, vì lợi nhuận chưa bao giờ song hành tự nhiên với bảo tồn. Nhưng bên dưới, Lan đang chỉ hình hoa văn cho nhóm trẻ, chân dung sức mạnh tinh khiết nhất mà anh từng thấy. Một giọt mồ hôi lăn xuống thái dương Trạch, nhưng không còn bỏng rát, chỉ mát như giọt nước sông Hương đêm họ sát cánh. Trong phòng trưng bày, ánh nắng xiên qua khung kính rọi lên bệ thần Vishnu. Vệt muội đen từ vụ cháy được bảo tồn cố ý trông như vệt mây xám trên bầu trời sa mạc. Hướng dẫn viên giải thích cho khách nước ngoài, đây là vết thương của tượng, và cũng là vết sẹo của chúng tôi. Chúng tôi giữ nó để nhớ, nếu không tin nhau, hậu quả sẽ hằn lên di sản. Khách gật gù, bỏ vào hộp quyên góp 1 đồng xu vàng lấp lánh. Ngoài sân, bầy chim sẻ đậu trên mái tháp mô phỏng, ríu rít. Lan đặt bảng hiệu khoan cẩn, không tổn thương chim, bảo vệ tháp. Khi cô đóng đinh cuối, điện thoại rung, tin nhắn báo hệ thống block trên camera vừa đạt mốc 2 triệu bản ghi. Không bản nào bị chỉnh sửa. Lan cười, xỏ bút sau tai, ghi chú thêm, mở lớp hướng dẫn mã nguồn hệ thống tuần tới. Chiều muộn, cổng bảo tàng khép, ánh đèn vàng ấm. Lan và Trạch sải bước dọc hành lang, lại ngừng trước tượng Vishnu như buổi khai máy. Trạch vuốt làn da cổ tay, thì thầm, không ngờ một cú đi làm muộn dẫn anh đến đây. Lan đáp, đi muộn, nhưng đến đúng nơi. Hai người nắm tay, bước ra bậc thềm. Đèn đường lấp lánh, phản chiếu viên ngọc chăm giữa ngực Lan.
phát tia sáng nhỏ mà bền, giống niềm tin được nung qua lửa, trầm mặc nhưng tỏa rực trong bóng đêm. Dưới hiên gió sông, bà Dương, cụ Ân, mẹ nuôi Kim Liên ngồi bên ấm trà sen, nhìn bóng đôi trẻ khuất dần về phía vòng cây xoan. Cụ Ân thở dài mãn nguyện, cỏ non dẫu trồi từ vết nứt xi măng, vẫn mọc thẳng lên. Hì, tiếng chuông chùa xa xa ngân, lan qua rặng tre, thấm vào đêm xanh. Khoảnh khắc ấy, cả thành phố dường như chậm lại để lắng tiếng chuông. Và đâu đó giữa làn gió, lời Lan từng nói vang vọng, khi ta bảo vệ di sản sẽ bảo vệ ta. Vệt sao băng xé bầu trời, soi lên bùa ngọc lá lúa rồi tắt lịm. Nhưng ánh sáng nhỏ còn lưu trong mắt những người đã chứng kiến, như lời cam kết rằng câu chuyện này sẽ được truyền tới ai dám tin ở giá trị bất biến, lòng người tử tế và gốc rễ văn hóa, thứ vượt trên mọi dị ứng, mọi mưu toan, để lấp lánh dài lâu. Top of form, bottom of form.